Bạn có bao giờ một mình giữa đêm khuya tĩnh lặng, nghe tiếng gió thổi lùa qua khe cửa, lòng chợt rùng mình, không phải vì lạnh, mà vì một câu hỏi âm ỉ trong tâm: sau khi chết, linh hồn ta sẽ đi về đâu? Có phải cái chết là dấu chấm hết của một kiếp người, hay chỉ là cánh cửa mở ra một hành trình khác, dài hơn, sâu hơn và đôi khi đáng sợ hơn? Đức Phật từng dạy, sinh tử là một dòng chảy liên tục, linh hồn bước qua những cánh cửa để tới những cõi giới mới. Ngài không nói về sự kết thúc, mà nói về sự tiếp nối, không phải đoạn tuyệt, mà là tiếp diễn, trong một hình hài khác, một thế giới khác. Có những người, ngay trên mảnh đất Việt này, đã trở về từ ranh giới của sự chết. Họ kể lại những gì họ thấy, không phải ánh sáng dịu dàng nơi cuối đường hầm, mà là những nơi tối tăm, những linh hồn quằn quại, những cánh cửa kỳ lạ mở ra, nơi mà từng suy nghĩ, từng hành động nhỏ trong đời đều được xét lại như từng nét khắc trên đá. Hôm nay, tôi mời bạn cùng tôi đi qua 10 cánh cửa của cõi âm. Mỗi cánh cửa là một câu chuyện có thật, mỗi cánh cửa là một bài học về nghiệp, về nhân quả và về sự lựa chọn. Hành trình này không chỉ dành cho người đã khuất, mà còn cho những người đang sống, để biết mình nên sống thế nào, để khi đến phút cuối, không còn hoang mang, không còn tiếc nuối. Cánh cửa 1. Linh hồn rời thể xác. Có người từng nhìn thấy chính mình được mang đi mai táng. Một câu nói nghe như bịa đặt, nhưng lại là ký ức sống động của ông Năm, một người nông dân chân chất ở Đồng Tháp, người mà làng xóm đều thương quý vì hiền lành, chịu khó. Ông Năm năm ấy đã ngoài 70, cơ thể ông bắt đầu yếu đi từng ngày. Những cơn ho kéo dài, những cơn đau ngực âm ỉ như báo hiệu một điều gì đó đang đến gần. Con cháu đưa ông lên Sài Gòn khám, bác sĩ chỉ nhẹ nhàng lắc đầu, nói: ông về lo chuẩn bị tinh thần, có lẽ chỉ vài tuần nữa thôi. Nhưng điều lạ lùng không nằm ở chẩn đoán. Điều lạ nằm ở những gì xảy ra sau đó. Một buổi trưa oi bức giữa tháng 4, ông Năm nằm yên trên chiếc giường tre quen thuộc trong căn chòi lá đơn sơ sau nhà. Con cháu đi hết, chỉ có tiếng gió lùa qua tán chuối và tiếng con mèo vàng nằm canh bên chân. Ông nói, ông không còn nghe thấy tiếng tim mình, không còn cảm nhận được cơ thể. Nhưng ông thấy rõ, một cách rõ hơn bao giờ hết. Thấy căn nhà của mình, thấy chiếc quạt trần vẫn quay, thấy con mèo giật mình ngẩng đầu lên. Và rồi, ông thấy chính mình nằm bất động như một cái xác rỗng. Mắt nhắm nghiền, miệng hơi hé, như vẫn còn muốn nói gì đó. Lúc đó, tôi biết, tôi đã chết, ông Năm kể lại, giọng chậm, ánh mắt vẫn hoang mang như lần đầu trở về từ một giấc mộng dài. Bạn có tin không, rằng chính ông đã chứng kiến người ta đưa thân xác mình lên xe tang. Ông nói, ông thấy con trai mình khóc. Thấy cháu nội ôm lấy quan tài, vừa gọi vừa gào. Thấy người làng đến thắp nhang, nhưng không ai nghe ông nói gì. Ông đứng đó, hiện hữu nhưng vô hình. Và cái cảm giác ấy, không đau, nhưng buốt. Không lạnh, nhưng trống rỗng. Thân xác là tạm bợ, linh hồn mới là vĩnh cửu, Đức Phật đã dạy như vậy. Những gì ông Năm trải qua, không khác gì một minh chứng sống cho lời dạy ấy. Ông Năm không còn là ông Năm nữa. Không còn thân thể, không còn nhịp tim. Nhưng có một cái biết vẫn sáng tỏ, một sự tỉnh thức, kỳ lạ, sâu xa và khó gọi thành tên. Vậy, điều gì đã xảy ra trong khoảnh khắc ông rời xác? Linh hồn ấy đi đâu? Vì sao lại thấy được mọi thứ rõ ràng đến thế, mà lại bất lực đến như vậy? Đây là điểm mà rất nhiều người chưa từng trải sẽ khó lòng hiểu. Họ nghĩ chết là hết, là tắt đèn, là không còn gì nữa. Nhưng nếu chết là hết, thì làm sao một người có thể kể lại chi tiết từng giọt nước mắt, từng lời khấn nguyện mà mình không hề nghe được bằng tai nữa? Bạn có bao giờ tự hỏi, linh hồn là gì? Nếu nó không phải là máu, là thịt, là da, là xương, thì vì sao nó vẫn biết sợ, vẫn cảm thấy buồn, vẫn nhớ, vẫn thương? Phật giáo gọi đó là thức tái sinh, một dòng tâm thức không hình thù, nhưng mang theo toàn bộ nghiệp lực, ký ức, thói quen, cả thiện và ác, từ kiếp này sang kiếp khác. Ông Năm, lúc đó, không còn là người cha, người ông nữa, mà là một dòng năng lượng, đang bắt đầu hành trình lang thang giữa hai cõi, sống và chết. Và trong suốt hành trình đó, ông không đi một mình. Có những thứ ông từng làm trong quá khứ, cũng đi theo.
những ân oán, những lỡ lầm, cả những việc thiện từng làm mà chính ông cũng quên mất. Có một điều rất lạ mà ông kể lại là ông không cảm thấy sợ ma, mà lại sợ chính những suy nghĩ của mình. Mỗi lần ông nhớ lại điều gì tội lỗi, linh hồn ông chìm xuống như bị kéo bởi một dòng nước đen ngòm. Còn khi ông nhớ lại lúc làm việc thiện, giúp người nghèo, tha thứ cho kẻ từng hại mình, thì có cảm giác nhẹ hơn, như đang trôi bồng bềnh giữa ánh sáng. Vậy rốt cuộc, điều gì quyết định linh hồn ấy đi về đâu? Là ai dẫn đường? Ai phân xử? Có phải có một ông Diêm Vương thật sự ngồi chờ, tay cầm sổ sinh tử? Hay chính mỗi người trong chúng ta, với từng việc làm, từng lời nói, từng ý nghĩ, đã tự viết nên đường đi cho linh hồn mình sau khi rời xác? Có người từng nói, chúng ta không chết vì hết tuổi thọ, mà chết vì nghiệp đã đủ chín mùi để linh hồn cần sang một giai đoạn mới. Nếu như vậy, thì cái chết không đáng sợ. Chỉ đáng sợ khi chúng ta ra đi mà không mang theo được gì ngoài tội lỗi, oán hận và sự tiếc nuối. Khi ông Năm nhìn thấy thân xác mình lần cuối, đó không phải là một cảm xúc đau thương, mà là một khoảng lặng lạnh lẽo. Như thể ông đứng bên một chiếc áo cũ, từng gắn bó, từng che mưa chắn nắng cho mình suốt mấy mươi năm. Giờ đây, nằm bất động, vô hồn. Còn linh hồn thì không còn thuộc về nơi ấy nữa. Ông muốn quay lại, nhưng không thể. Muốn gọi tên con cháu, nhưng miệng không còn, giọng không còn. Muốn khóc, mà lệ chẳng thể rơi. Có lẽ, đó là khoảnh khắc cô đơn nhất trong cuộc đời một con người. Không phải lúc bị bỏ rơi, mà là lúc không còn ai biết mình đang hiện diện. Thứ duy nhất còn lại là tâm. Một cái tâm rõ biết, nhưng không thể tác động vào thế giới vật chất nữa. Lúc ấy, ông Năm kể, ông bắt đầu thấy một luồng sương mờ trắng lướt qua. Lạnh, mà không phải cái lạnh ngoài da, mà là cái lạnh trong tận tủy tâm linh. Như thể một điều gì đó đang chuẩn bị dẫn ông đi. Không phải thiên thần, không phải quỷ sứ, mà là chính cái cảm xúc ông đang mang, nỗi sợ, nỗi tiếc nuối, những điều chưa kịp tha thứ, những lời xin lỗi chưa từng nói ra. Tất cả trở thành lực kéo. Và chính lúc đó, ông nhận ra một điều, không có ai dẫn đường cho linh hồn cả. Chính những gì ta từng nghĩ, từng làm, từng nuôi dưỡng trong tâm mình sẽ tạo thành con đường cho ta bước đi sau khi chết. Không có ai phán xét ông. Không có thiên thần cầm cán cân. Không có địa ngục mở toang. Chỉ có chính ông, một mình, đối diện với tất cả. Mỗi một việc làm thiện, như một đốm sáng nhỏ le lói. Mỗi một việc làm ác, như một hố đen dưới chân. Và linh hồn, cứ vậy mà bị hút theo. Bạn có từng nghĩ rằng chính chúng ta là người viết bản án cho mình sau khi chết? Không ai trừng phạt, không ai thưởng công, mà chỉ có quy luật nhân quả, âm thầm, nhưng tuyệt đối không sai lệch. Ông Năm từng giúp một người ăn xin dựng xe bị ngã giữa chợ. Ông từng bỏ qua món nợ nhỏ của người hàng xóm nghèo khi người ấy không trả nổi. Ông từng đưa tay nắm lấy người đàn bà nghèo bị ngất giữa ruộng vào một buổi trưa nắng cháy. Tất cả quay lại như những mảnh ký ức ấm áp, nhẹ như làn khói, nhưng chính những điều đó khiến ông không bị chìm xuống. Ông không thấy ánh sáng, không thấy Phật hiện ra, nhưng ông cảm thấy một điều gì đó dịu dàng dẫn mình đi. Xa khỏi căn nhà, xa khỏi ngôi làng, xa khỏi thân xác kia. Đó là lúc ông nghe văng vẳng một tiếng gọi, không phải bằng ngôn ngữ, mà là một âm thanh lặng lẽ trong tâm. Đã đến lúc bước qua cây cầu. Một cây cầu, không ai xây, không hiện hữu trong thế giới vật chất, nhưng mọi linh hồn đều phải đi qua. Người xưa gọi đó là cầu Nại Hà. Một nơi không phải để qua đường, mà là nơi để xét lại tất cả những gì ta đã từng sống. Không có bảo vệ, không có cổng. Chỉ có chính nghiệp của mỗi người quyết định liệu linh hồn ấy có thể bước qua được hay không. Bạn có sẵn sàng bước qua cây cầu ấy nếu giây phút này là phút cuối trong đời mình? Nếu không, thì phải làm gì từ hôm nay? Và đó chính là cánh cửa thứ hai, nơi mà những linh hồn dừng lại bên bờ cầu định mệnh. Một bên là ánh sáng, một bên là vực sâu. Một bước có thể quyết định cả một kiếp tái sinh. Chúng ta sẽ cùng tiếp tục hành trình qua cầu Nại Hà và khám phá điều gì đang chờ những linh hồn ở phía bên kia cây cầu đó.
Cánh cửa 2, cầu nại hà và nghiệp quả. Liệu có thật sự tồn tại cây cầu linh thiêng, dẫn linh hồn đi tái sinh? Đó không chỉ là câu hỏi trong những chuyện cổ, không chỉ là hình ảnh trong các tích xưa, mà còn là điều bà Sáu ở Bến Tre đã thực sự trải qua. Khi bà chết, người ta nói bà Sáu chết ngắn, bởi bà ngừng tim gần 12 phút, được bác sĩ xác nhận lâm sàng, đã phủ khăn trắng lên mặt. Nhưng rồi, khi người cháu gái quỳ bên thi thể bà khóc mà gọi tên, bà mở mắt. Câu chuyện ấy từng gây chấn động cả một vùng quê. Không phải vì bà sống lại, mà vì những gì bà kể sau đó. Lúc đó, tôi thấy một nơi lạ lắm, tối như mực, nhưng không đáng sợ. Xung quanh có tiếng người rì rầm, như đang khóc, đang nói, nhưng không ai thấy mặt ai. Tôi đứng đó, bối rối, không biết phải đi đâu. Thì có một cây cầu hiện ra. Không phải cầu tre, không phải cầu xi măng, mà là một cây cầu rất dài, rất hẹp, tựa như mảnh chỉ, treo lơ lửng giữa hai bờ vực đen. Bà Sáu đứng bên này, còn bên kia là một vùng sáng mờ, nhẹ như sương mai. Chỉ cần bước sang đó, có lẽ bà sẽ được đi tiếp. Nhưng vấn đề là, bà không thể bước. Mỗi lần bà bước chân trái lên, là có một thứ gì đó kéo lại từ phía sau. Không phải dây trói, mà là ký ức. Một lần mắng con trong cơn nóng giận. Một lần bỏ rơi người bạn cũ khi họ cần giúp đỡ. Một lần nhìn thấy người ăn xin, mà ngoảnh mặt đi. Bạn có bao giờ cảm thấy, chính những điều ta quên đi trong đời, lại là thứ bám chặt nhất khi ta sắp rời cõi sống không? Bà Sáu run rẩy đứng trên đầu cầu. Không có ai xét xử. Không có ai hỏi han. Chỉ có tiếng bước chân vô hình của những linh hồn khác, đi qua, hoặc rơi xuống. Rơi xuống, chính là điều bà chứng kiến. Một người đàn ông mặc đồ Tây, tay vẫn đeo đồng hồ, đứng bên kia bà. Vừa bước lên cầu, một âm thanh như tiếng vỡ nát vang lên. Và ông ấy biến mất. Không tiếng hét, không ánh sáng, chỉ là rơi. Có thật, cầu nại hà là nơi xét lại toàn bộ đời người. Trong dân gian, người ta tin rằng có một bà già ngồi dưới chân cầu, tên gọi là Mạnh Bà. Bà nấu một bát canh, gọi là canh Mạnh Bà, ai uống rồi thì quên hết kiếp trước, chuẩn bị bước sang kiếp mới. Nhưng trong Phật giáo, câu chuyện này không chỉ là ẩn dụ. Đó là lời nhắc. Khi linh hồn đứng bên ranh giới giữa hai kiếp sống, thứ duy nhất quyết định bước tiếp, không phải ý chí, mà là nghiệp. Nghiệp lành thì nhẹ, nâng bước như gió nâng cánh chim. Nghiệp dữ thì nặng, kéo xuống như đá buộc chân. Đức Phật từng dạy, nghiệp lành, nghiệp dữ, chính là lực dẫn dắt chúng sinh đi đến cõi giới tương ứng. Như hòn đá nặng chìm xuống đáy hồ, như bó cỏ khô nổi lên mặt nước. Và chính điều đó, bà Sáu đã cảm nhận. Một ánh sáng từ xa xuất hiện. Không rực rỡ, không thiên đường, chỉ là ấm áp. Ánh sáng đó đến không phải vì bà là người đặc biệt, mà vì trong đời bà từng có những hành động rất nhỏ mà bà quên mất. Giúp một người mẹ trẻ không quen giữa chợ, tự tay chôn xác con chó chết bên vệ đường, lặng lẽ lau bàn Phật mỗi sáng, không mong ai nhìn thấy. Bạn có nghĩ chỉ một cử chỉ nhỏ như vậy có thể tạo thành một bước đi vững vàng giữa cây cầu mờ ảo giữa hai thế giới? Bà Sáu bước được một bước, rồi một bước nữa. Từng bước, chậm, nhưng chắc, và rồi, có một giọng nói văng vẳng, không rõ là ai, rất nhẹ, nhưng khiến bà toàn thân lạnh buốt. Còn chưa tới lúc. Hãy trở về, và nhớ. Ngay giây phút ấy, bà mở mắt. Trên gối, cháu gái vẫn đang khóc. Ngoài cửa, gió chướng vẫn thổi. Sau lần chết đi sống lại ấy, bà Sáu không còn là người cũ nữa. Bà không còn sợ chết. Nhưng bà bắt đầu sợ, sống mà không gieo được gì tốt đẹp. Trên cây cầu đó, bà nói, không ai hỏi tôi có bao nhiêu tiền. Chỉ có những việc nhỏ tôi từng quên đi, lại trở thành ngọn đèn soi đường. Trong nhiều năm sau, mỗi sáng, bà đều lặng lẽ đi chùa, không cầu xin, không khấn vái. Bà chỉ ngồi và thở. Thở cùng những kỷ niệm cũ. Thở cùng những điều chưa tròn vẹn trong kiếp người. Bạn có đang chuẩn bị cho khoảnh khắc mình phải bước qua cây cầu đó? Không ai báo trước.
không ai đi thay. Chỉ có chính bạn và nghiệp của bạn. Một điều kỳ lạ là không phải ai cũng thấy được cây cầu này khi lâm tử. Có người thấy, có người không, có người bước, có người rơi. Rơi xuống đâu? Người xưa gọi là rơi vào hố đen của chính tâm mình. Phật giáo nói, người không đủ nghiệp lành để tiếp tục hành trình sẽ bị hút về một nơi thấp hơn, tối hơn, nặng nề hơn. Có phải chăng, khi không thể đi qua cầu Nại Hà, linh hồn sẽ bị kéo về Quỷ Môn Quan? Một nơi chẳng có ánh sáng, chỉ có tiếng gào, tiếng gọi và sự xét xử không bằng lời, mà bằng chấn động của từng nghiệp lực ta đã gieo. Và có lẽ bạn không cần tưởng tượng quá xa, vì vẫn có những người từng bước chân tới đó và quay lại, mang theo ký ức về một nơi không ai muốn nhớ. Trong một buổi trò chuyện bên quán trà nhỏ ở Đồng Tháp, một ông lão ngồi cạnh bà Sáu đã nói, không phải ai cũng bước được qua cầu, con ạ. Có những người bước lên một nửa, rồi bị gọi tên. Và họ phải quay đầu, không phải về nhân gian, mà là rẽ vào con đường tối lặng phía sau cây cầu. Một con đường, có cánh cổng bằng đá đen. Không người canh, không biển hiệu. Nhưng ai đến đó, cũng hiểu. Đó là Quỷ Môn Quan, nơi mà linh hồn không thể phủ nhận chính mình. Bạn có từng làm điều gì mà chỉ nghĩ đến thôi, tim đã đập mạnh, mặt đã nóng bừng? Nếu có, thì đó chính là thứ sẽ hiện ra trước mặt bạn ở Quỷ Môn Quan. Không cần ai xét xử. Không có diêm vương nghiêm khắc. Không có cán cân nào. Chỉ có chính bạn đối diện với những mặt tối trong tâm mình. Và đó chính là cánh cửa tiếp theo. Cánh cửa thứ ba, nơi được gọi bằng cái tên rùng rợn, Quỷ Môn Quan. Không phải để dọa nạt, mà là để thức tỉnh. Rằng, nếu hôm nay bạn sống không ngay thẳng, không từ bi, thì ngày mai, cánh cửa này có thể đang đợi bạn bước vào. Chúng ta sẽ bước tiếp, đến nơi mà linh hồn không còn trốn tránh được nữa. Nơi mà mỗi suy nghĩ, mỗi hành động đều được phản chiếu như một chiếc gương chân thật. Cánh cửa 3, Quỷ Môn Quan. Linh hồn sẽ đối diện điều gì khi bước đến cửa Quỷ Môn Quan? Đó là một câu hỏi không ai muốn nghĩ tới, nhưng cũng không ai có thể tránh được. Bởi cái chết là con đường mà tất cả chúng ta đều phải đi qua. Và đằng sau cái chết, có những cánh cửa. Có một trong số đó được gọi là Quỷ Môn Quan, nơi mà linh hồn không thể giả vờ, không thể trốn chạy, không thể biện minh. Một cụ bà ở Huế, năm ấy đã ngoài 80, từng trải qua một tai biến nặng. Người thân nói bà đã đi rồi. Bác sĩ xác nhận ngừng tim, ngừng thở. Người nhà chuẩn bị hậu sự. Nhưng sau 18 phút tưởng như không còn hy vọng, bà tỉnh lại. Và điều bà nói khiến mọi người trong gia đình rùng mình. Có một nơi, tối như hun nút, bà bắt đầu, giọng vẫn run nhẹ. Không có ánh sáng, không có đường, chỉ có một cánh cổng đá đen, rất cao, rất nặng và rất lạnh. Bà nói, linh hồn bà bị dẫn đến đó, không biết bởi ai, không ai nói gì. Chỉ là, bà phải đi như một bản năng. Từ xa, cánh cổng mở ra. Và sau cánh cổng ấy là một khoảng trống mênh mông. Không phải trống không, mà là một không gian tràn đầy những hình ảnh như phim chiếu lại cuộc đời. Từ tuổi thơ, tuổi trẻ, từng lời nói, từng suy nghĩ, tất cả hiện ra, từng chút một. Như thể có một chiếc gương rất lớn, soi từng hành động mình đã làm, nhưng không còn là mình xem nữa, mà là chính mình, bị cảm nhận bởi từng nạn nhân trong ký ức đó. Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu tất cả những điều ta từng làm, từng nghĩ, bị chiếu lại trước mắt mình, và ta phải cảm nhận nỗi đau của người từng bị tổn thương bởi chính mình, thì ta có còn đủ can đảm để bước tiếp không? Cụ bà kể, có một lần khi còn trẻ, vì tức giận mà bà từng tát đứa con gái mình chỉ vì làm vỡ cái chén cổ. Lúc ấy, bà nghĩ, chuyện nhỏ thôi, trẻ con mà. Nhưng ở Quỷ Môn Quan, bà không chỉ thấy cái tát. Bà cảm nhận được nỗi sợ hãi, sự tổn thương, ánh mắt lạc lõng của con bé. Không ai trừng phạt bà. Không ai mắng bà. Không có tiếng phán xét. Chỉ có sự hiện diện của nhân quả, rất im lặng, nhưng sắc bén như lưỡi dao. Nhân nào, quả nấy.
nghiệp lực sẽ định đoạt số phận. Lời Phật dạy không phải để răn đe, mà là để nhắc nhở rằng mỗi suy nghĩ cũng có năng lượng. Mỗi hành động, dù nhỏ, cũng để lại dấu vết trong dòng nghiệp. Cụ bà ở Huế, trong giây phút linh hồn đó, không khóc, không van xin, nhưng toàn thân run lên vì nhận ra mình không thể làm gì nữa. Tất cả đã ghi khắc. Bạn có nghĩ rằng có những điều mình làm tưởng đã quên, nhưng nghiệp không quên. Và khi đến Quỷ Môn Quan, tất cả sẽ hiện ra như một bản án không cần người tuyên. Chính điều ấy là lý do vì sao nhiều người sợ Quỷ Môn Quan hơn cả địa ngục. Vì ở địa ngục còn có thể gào thét, còn ở đây là sự câm lặng của sự thật. Cụ bà không bị bắt giam, không bị đánh đòn. Nhưng chính những gì bà đã từng chối bỏ, từng quên lãng, trở thành gông xiềng cho linh hồn. Bà nói, khi linh hồn ra khỏi thể xác, ta không mang theo tài sản, không mang theo thân bằng quyến thuộc. Chỉ có hai thứ đi cùng, nghiệp và tâm. Tâm sáng thì ánh sáng đến, tâm tối thì bóng tối kéo về. Không cần ai xét xử, vì chính bản thân ta là quan tòa. Từ sau lần ấy, cụ bà sống lặng hơn, ít nói, nhưng ánh mắt lúc nào cũng như đang dõi theo một điều gì đó vô hình. Bà hay ngồi trước hiên nhà mỗi chiều, tay lần chuỗi hạt. Miệng không đọc kinh thành tiếng, chỉ mấp máy. Như thể đang trò chuyện với chính linh hồn mình, hoặc đang gửi một điều gì đó đến những người bà từng khiến đau lòng mà không còn cơ hội nói lời xin lỗi. Một người cháu hỏi bà, ngoại thấy gì ở Quỷ Môn Quan mà ngoại đổi khác vậy? Bà đáp chậm rãi, thấy chính mình, con à. Mà không phải hình bóng trong gương, mà là một mình thật sự, khi không còn gì để che đậy. Không ai có thể giả dối ở đó. Không thể dùng lời lẽ hoa mỹ, không thể mang danh vọng hay địa vị ra biện minh. Chỉ có sự thật. Và sự thật luôn trần trụi. Bạn có bao giờ thấy sợ khi nghĩ về một ngày mọi bí mật trong lòng sẽ được phơi bày trước chính mình? Không có ai khác xem, nhưng cũng không có nơi nào để trốn. Ở Quỷ Môn Quan, có những linh hồn không chịu bước tiếp. Không vì họ không được phép, mà vì họ không dám. Không dám đối diện, không dám buông bỏ. Một người đàn ông, từng là cán bộ thời bao cấp, đến bên cánh cửa ấy. Thấy mình khi xưa từng lấy một phần lương thực của dân nghèo. Thấy mình từng nạt nộ mẹ già khi bà quên cơm canh. Thấy mình làm ngơ trước một vụ oan sai mà ông có thể can thiệp. Ông không bị trừng phạt. Chỉ là từng việc ấy hiện lên, rõ ràng. Và ông không bước nổi. Giống như chân tôi bị đóng đinh vào đất vậy, ông kể lại. Không có ai cấm tôi đi, nhưng tôi không thể nhấc chân. Bạn có nghĩ chính cảm giác tội lỗi có thể làm linh hồn ta mắc kẹt? Không phải xiềng xích bên ngoài, mà là gông cùm trong tâm. Đó cũng là một cạm bẫy. Khi linh hồn không chấp nhận lỗi mình, nó sẽ bị vòng xoáy của oán trách, tự khinh miệt và đau khổ giam giữ. Vì vậy, Phật không dạy chúng ta phải sợ hãi nhân quả. Ngài dạy ta phải tỉnh thức để nhận lỗi và chuyển hóa nghiệp. Không có ai hoàn hảo. Không có linh hồn nào sạch sẽ hoàn toàn. Nhưng nếu đủ khiêm nhường, đủ thành tâm, chúng ta vẫn có thể bước tiếp, dù mang theo một quá khứ chưa chọn. Cụ bà ở Huế sau này kể rằng, khi bà chấp nhận những sai lầm cũ, trong lòng không chống chế nữa, một ngọn gió ấm bất ngờ thổi qua, nhẹ thôi, nhưng khiến linh hồn bà rùng mình. Và bước chân cũng nhẹ đi một chút. Đó là lúc bà biết, thứ dẫn linh hồn thoát khỏi Quỷ Môn Quan không phải ánh sáng bên ngoài, mà là ánh sáng của lòng từ bi đối với chính bản thân mình. Bạn đã bao giờ tha thứ cho chính mình chưa? Hay vẫn mãi giữ trong lòng những điều không thể nói, không thể buông? Nếu linh hồn mang theo oán hận, mặc cảm, dằn vặt, nó sẽ tiếp tục quay về nơi ấy. Quỷ Môn Quan không chỉ tồn tại sau khi chết. Nó hiện diện mỗi khi ta nhắm mắt và thấy lòng mình không yên. Vì vậy, nếu còn một điều gì khiến bạn day dứt, hãy bắt đầu bằng một lời xin lỗi, dù muộn. Một hành động lành, dù nhỏ. Một niệm thiện, dù đơn sơ. Có những linh hồn, sau khi đối diện với sự thật của chính mình ở Quỷ Môn Quan, đã chọn cách im lặng mà quay đầu. Không bước tiếp. Không trở lại. Chỉ trôi dạt. Bởi khi bạn không đủ dũng khí để bước vào ánh sáng,
cũng không còn thân xác để quay về trần gian, thì bạn chỉ còn một con đường, lang thang giữa lằn ranh. Một sư thầy từng nói, giọng nhẹ như làn khói, linh hồn không chịu đối diện với nghiệp của mình, sẽ không được tái sinh, mà cũng không thể tan biến. Họ trở thành kẻ lạc bước giữa hai cõi, gọi là vong linh u uẩn. Đó là lý do, có những nơi bạn đến, dù không ai ở đó, vẫn thấy lạnh sống lưng. Có những ngôi nhà hoang, dù cửa đã đóng kín, vẫn nghe tiếng vọng thì thầm. Không phải vì nơi đó nhiều ma, mà vì nơi đó nhiều nỗi oán chưa được hóa giải. Bạn có bao giờ đặt câu hỏi, tại sao linh hồn không chịu siêu thoát? Không phải vì họ không được cho phép, mà vì họ không đủ nhẹ. Lòng còn oán, tâm còn trách, ý còn chấp. Quỷ môn quan không nhốt ai cả, chỉ là một cánh cổng nơi mỗi người tự xét xử. Nếu nhẹ, họ đi. Nếu nặng, họ đứng lại. Và khi họ đứng quá lâu, tâm trở nên mịt mù, trí trở nên mơ hồ. Linh hồn đó bước vào một cảnh giới khác, không còn soi rọi, chỉ còn âm u. Một vị cư sĩ từng nói sau khi trải nghiệm cận tử rằng, tôi thấy nhiều người đứng sát nhau, nhưng không ai nhìn thấy ai. Mỗi người như bị giam trong một bong bóng riêng. Bóng tối ấy không đến từ bên ngoài, mà là từ bên trong. Đó chính là bóng tối của nghiệp. Bóng tối của những điều chưa được hóa giải. Bóng tối không có hình, nhưng bám giết lấy linh hồn. Một người đàn ông từng giết vợ trong cơn nóng giận, rồi tự tử. Khi linh hồn ông đến quỷ môn quan, ông không dám bước vào nơi phán xét. Ông quay đi, chạy mãi, và lạc vào vùng không ánh sáng. Ông kể, trong giấc mộng của một người thân còn sống, rằng ở nơi đó, ông không biết thời gian là gì. Chỉ biết, mỗi lần nhớ lại điều ông đã làm, thì ngực đau thắt. Không có ai đánh, nhưng nỗi dằn vặt, như một ngọn lửa âm ỉ, thiêu rụi từng sợi tâm thức. Có phải, cõi âm u ấy không nằm dưới lòng đất, mà nằm trong chính những vùng tăm tối nhất của tâm hồn. Quỷ môn quan, với những người đủ thành tâm, đủ hối lỗi, đủ thiện căn, có thể là nơi bắt đầu của giải thoát. Nhưng với những ai cố chấp, ôm giữ hận thù, đắm trong bóng tối, nó sẽ là ngưỡng cửa dẫn vào cõi âm gian. Một nơi mà ánh sáng không đến, và tiếng gọi của Phật trở nên quá xa xôi. Đó chính là lý do vì sao có những vong linh mãi mãi không được gọi tên trong các buổi cầu siêu. Không hiện về, không nhập hồn, không báo mộng. Vì họ không còn nhớ mình là ai, không còn biết mình đang ở đâu. Vậy điều gì sẽ chờ đợi linh hồn trong cõi âm gian đó? Liệu có con đường nào quay lại? Hay đó là ngõ cụt của nghiệp và lãng quên? Chúng ta sẽ cùng đi tiếp, đến cánh cửa thứ tư, nơi mà những linh hồn không còn nhớ đường trở về, đang trôi dạt trong một vùng không gian gọi là âm gian và cõi u minh, cõi giới của bóng tối, vọng tưởng và những nghiệp lực chưa được soi sáng. Cánh cửa 4, âm gian và cõi u minh. Điều gì chờ đợi linh hồn khi bước vào cõi u minh? Có người nói, cõi u minh là nơi tối tăm nhất sau cái chết. Không ánh sáng, không âm thanh, chỉ có sự mịt mờ, như một giấc mộng dài không có người thức dậy. Nhưng cũng có người nói, u minh không phải là hình phạt, mà là một nơi để linh hồn tự thấy mình, một cách trần trụi, một cách không thể tránh né. Ông Đức, một người đàn ông ngoài 50, sống ở Hà Nội, từng bị ngưng tim do đột quỵ. Tim ông ngừng đập trong gần 13 phút. Và trong thời khắc đó, ông kể rằng, ông đi lạc vào một nơi không giống bất kỳ điều gì ông từng tưởng tượng. Không phải thiên đường, cũng không phải địa ngục, mà là một nơi không có màu sắc. Chỉ có một màn xám bất tận, dày đặc như sương chiều phủ kín đất trời mùa đông Bắc Bộ. Ông không nghe thấy gì, không thấy ai. Chỉ biết rằng mình vẫn đang tồn tại. Không còn hình dạng, nhưng vẫn còn cảm giác. Bạn đã từng nằm mơ thấy mình không thể cử động. Cảm giác như đang rơi, mà không có điểm chạm. Đó chính là điều ông Đức đã trải qua, nhưng là trong trạng thái linh hồn. Ông nói, ông cố nhớ về vợ con, về tổ tiên. Nhưng mọi ký ức đều như bị phủ mờ. Chỉ còn lại một thứ duy nhất rất rõ ràng, là những suy nghĩ cũ.
những lần ông chửi mắng cha mẹ khi nổi giận, những cái tặc lưỡi bỏ qua khi thấy người khác cần giúp đỡ, những câu nói dối trắng trợn để giành lấy lợi cho mình. Những điều ấy, quay lại, không có ai nhắc, không có ai buộc tội. Chỉ là nó tự hiện ra như những bóng người thấp thoáng giữa sương mù. Ông đi mãi, không thấy điểm đến, không thấy đường ra. Chỉ biết rằng mỗi bước là một lần đối diện với một phần của chính mình mà ông không muốn nhớ. Bạn có từng nghĩ cõi âm không đáng sợ vì có ma quỷ, mà vì nơi đó là nơi không thể nói dối. Trong giáo lý Phật giáo, cõi u minh không phải là địa ngục, cũng không phải một bản án. Đó là sự phản chiếu của nghiệp. Kinh Tạng có ghi, u minh chi giới là nơi những nghiệp lực chưa đủ sáng để chuyển hóa sẽ dừng lại, không để trừng phạt mà để tịnh hóa. Giống như một vũng nước đục, cần thời gian để lắng trong. Linh hồn cũng vậy. Nếu chưa đủ nhẹ, chưa đủ thiện, chưa đủ tỉnh, sẽ không thể tái sinh ngay, mà sẽ phải ở lại, lặng im như cho tàn chờ gió mới. Ông Đức kể, khi ông bắt đầu cảm thấy hối hận thực sự, không phải hối vì sợ, mà hối vì thương, thì từ xa có một tia sáng nhỏ, như chấm đom đóm đầu mùa hiện lên. Không rực rỡ, không hứa hẹn, nhưng đủ để làm ông biết mình cần thay đổi. Bạn có bao giờ tin rằng chỉ một niệm thiện khởi từ tận đáy lòng cũng có thể làm chuyển động cả một cõi tăm tối? Không phải ánh sáng nào cũng đến từ bên ngoài. Đôi khi, chính cái tâm biết ăn năn, biết hối lỗi lại là thứ dẫn đường mạnh mẽ nhất cho linh hồn ra khỏi u mê. Nhưng ánh sáng ấy có thể dẫn linh hồn đi đâu? Có phải hễ biết hối lỗi là có thể siêu thoát? Hay còn điều gì sâu hơn, tinh vi hơn đang định hình đường tái sinh cho mỗi linh hồn? Chúng ta sẽ cùng tiếp tục đi sâu vào cõi u minh để hiểu rõ hơn vì sao có người được trở lại, có người phải tiếp tục chìm trong bóng tối của chính mình. Từ cái khoảnh khắc thấy ánh sáng mờ ấy, ông Đức bắt đầu nhớ lại một điều mà suốt bao năm ông vẫn lẩn tránh. Lần cuối ông nhìn vào mắt người cha đang hấp hối, ông đã không nói một lời nào. Chỉ đứng đó, trong giận dữ, rồi quay lưng đi. Tại sao? Chúng ta thường hối tiếc, nhưng lại chờ đến khi không thể sửa chữa nữa mới chịu nhận ra. Ở trong cõi u minh, ông không còn lý do gì để che giấu, không còn danh xưng nào để bám víu. Chỉ có sự thật và nỗi nghẹn trong lòng mình. Ông không nghe tiếng chuông chùa, không có giọng giảng kinh. Nhưng mỗi lần nghĩ đến điều tốt, dù nhỏ, như một lần nhường đường, một lần đỡ người già sang lề phố, linh hồn ông như nhẹ đi một chút. Cõi u tối ấy bỗng dưng loãng hơn, mở hơn, như một lớp sương mỏng đang tan dần trước buổi bình minh mà chưa ai thấy. Có phải nghiệp nặng không phải là bản án vĩnh viễn, mà là một lời nhắc để ta bắt đầu lại từ nơi sâu tối nhất của chính mình? Trong Phật giáo, u minh không bị xem là hình phạt, mà là nơi tạm dừng chân của những linh hồn chưa đủ tỉnh thức. Giống như một lớp học, nơi mà người học trò chưa hiểu bài sẽ phải nán lại lâu hơn. Không ai trừng phạt, chỉ là chưa đủ để lên lớp. Một nhà sư già từng nói, u minh không phải là nơi của đau khổ, mà là nơi của sự phản tỉnh. Người sống thì tránh né, còn người chết thì không thể không đối diện. Ông Đức ở lại đó, không biết bao lâu. Thời gian trong cõi u minh, không như trần gian. Không có ngày đêm, không có năm tháng. Chỉ có độ nặng của nghiệp và sự rung động của tâm. Và điều đáng sợ nhất, không phải là tối, không phải là lặng, mà là sự lặp đi lặp lại của những điều hối tiếc. Vòng quay không ngừng của những ký ức đã gieo khổ cho người khác. Bạn có nghĩ, nếu không biết hóa giải nghiệp của mình, linh hồn sẽ cứ mãi trôi lửng lơ như thế? Không rơi, không bay, không tan, không hiện. Câu hỏi ấy cũng chính là điều ông Đức đã sống cùng, cho đến khi ông làm một việc rất nhỏ. Ông quỳ xuống, không có ai để thấy, không có ai để nghe, và thì thầm lời xin lỗi. Một lời xin lỗi, không có địa chỉ, nhưng lại khởi lên từ tận gốc rễ. Không lâu sau đó, tim ông đập lại. Y tá đang chuẩn bị tấm vải trắng nghe thấy tiếng thở nhẹ. Cơ thể lạnh băng bắt đầu có màu hồng trở lại. Và linh hồn, sau quãng hành trình âm thầm ấy, quay lại trần thế, mang theo một bài học, sâu hơn bất kỳ cuốn sách nào.
Nhưng nếu một linh hồn không nhớ lỗi, không biết hối, nếu họ sống mà chưa từng gieo một niệm lành, thì điều gì sẽ quyết định nơi họ sẽ đến sau cõi u minh ấy? Ai hay cái gì sẽ dẫn họ vào kiếp sống kế tiếp? Sự sống không kết thúc ở cái chết, mà chỉ đổi hình thức. Và chính nghiệp lực sẽ vẽ nên bản đồ tái sinh cho linh hồn. Hành trình đó sẽ còn đưa ta đến những cánh cửa khác, nơi mà sự chuyển tiếp không phải là chấm hết, mà là một chu kỳ mới, rõ ràng, sâu sắc và tuyệt đối công bằng. Có một điều mà ít ai để ý. Đó là khi linh hồn rơi vào cõi u minh, họ không còn được gọi bằng tên. Không ai gọi họ là ông, bà, cha, mẹ, mà chỉ là một bóng thức, không hình, không danh, không địa vị. Chính trong khoảng vô danh ấy mới thấy rõ nhất cái thật của một đời người. Không còn nơi để giấu, không còn ai để trách, chỉ còn mình và cái nhân mình đã gieo. Một thiếu nữ ở Lâm Đồng từng chết đuối khi đi chơi hồ cùng nhóm bạn. 3 ngày sau, thân xác được vớt lên. Nhưng điều người ta không ngờ là giấc mơ kỳ lạ người chị họ mơ thấy ngay đêm hôm đó. Em đứng giữa một con đường đầy sương. Em bảo, em không biết mình là ai. Chị ơi, em quên hết rồi. Chị có thể gọi tên em một lần nữa không? Bạn có bao giờ nghĩ linh hồn không chỉ đánh mất thân xác, mà còn có thể mất luôn cả ký ức và bản ngã nếu bị trôi quá lâu trong bóng tối? Cõi u minh không trừng phạt bằng roi vọt, mà bằng lãng quên. Sự lãng quên âm thầm, từng chút, cho đến khi linh hồn chỉ còn là một ý niệm bơ vơ giữa vô tận. Nhưng chính nơi đó cũng là nơi mà một hạt mầm giác ngộ có thể nảy nở. Chỉ cần một tia sáng, một niệm thiện, một ký ức đẹp về một điều tử tế đã từng làm, là đủ để mở ra một cánh cửa khác. Cánh cửa của sự chuyển tiếp, cánh cửa của luân hồi. Trong một buổi pháp thoại tại thiền viện, tôi có nói với một người học trò trẻ rằng đừng đợi đến khi rơi vào bóng tối mới thắp đèn. Mỗi hành động thiện hôm nay là một cây đèn bạn tự đặt sẵn cho mình ở kiếp sau. Đó là sự thật không cần phải chứng minh. Vì ánh sáng đến từ tâm, và bóng tối cũng khởi từ tâm. Linh hồn của những người đã trải qua cõi u minh, nếu biết hối, biết hướng thiện, thì từ nơi đó họ có thể tái sinh như một dòng nước chảy trở về biển lớn. Còn nếu không, họ sẽ tiếp tục trôi. Và dòng trôi đó sẽ được định hình bởi chính nghiệp lực mà họ đã tạo ra khi còn sống. Nhưng điều gì quyết định linh hồn sẽ được tái sinh vào kiếp sống như thế nào? Vì sao có người tái sinh làm người? Có người thành súc sinh? Có người bị kéo vào những cảnh giới thấp hơn? Câu trả lời không nằm ở nơi trốn, không nằm trong lời khấn, không nằm ở sự ngẫu nhiên, mà nằm ở chính cái tâm. Cái tâm dẫn đầu mọi pháp, cái tâm tạo tác mọi nghiệp. Và đó chính là nơi cánh cửa tiếp theo sẽ mở ra. Cánh cửa dẫn tới luân hồi và sự chuyển kiếp. Một hành trình mà mỗi linh hồn, dù muốn hay không, đều phải bước tiếp. Cánh cửa 5. Luân hồi chuyển kiếp. Làm sao để biết chắc rằng luân hồi chuyển kiếp không chỉ là truyền thuyết? Có những câu hỏi nếu chỉ dùng lý trí để trả lời, sẽ mãi chẳng có lời hồi đáp. Luân hồi là một trong số đó. Không ai sống lại để kể. Nhưng có những đứa trẻ chưa kịp học chữ, chưa biết nói trọn câu, lại nhớ rõ cả một kiếp người mà mình chưa từng được dạy. Tại Quảng Bình, có một bé trai tên là Hưng. Từ lúc hơn 2 tuổi, mỗi khi tỉnh dậy giữa đêm, cậu thường khóc nức nở. Không phải vì đói, không phải vì sợ, mà vì nhớ vợ con của kiếp trước. Ban đầu, ai cũng nghĩ cậu bé nói nhảm. Trẻ con mà, chúng hay tưởng tượng. Nhưng rồi, cậu gọi tên một người phụ nữ cụ thể. Một cái tên không ai trong làng biết. Cậu nhắc đến một căn nhà mái đỏ có gốc si cổ thụ trước cửa. Cậu kể mình từng là một thầy giáo dạy văn, chết vì tai nạn giao thông trên đường từ Đồng Hới về Bố Trạch. Khi gia đình âm thầm tra cứu thông tin, tất cả đều trùng khớp với một người đàn ông tên Đặng Văn Tê, qua đời cách đó 6 năm. Thậm chí, khi dẫn cậu bé đến khu vực nhà cũ, cậu vừa tới đầu ngõ, đã chạy ùa vào và gọi đúng tên từng người trong gia đình cũ, không sót một ai. Bạn có thể không tin,
Nhưng làm sao một đứa bé 3 tuổi lại biết những điều mà ngay cả người lớn trong làng cũng chưa từng nghe? Luân hồi không còn là câu chuyện huyễn hoặc nếu ta có đủ lòng lắng nghe. Trong Phật giáo, điều này đã được giảng từ hơn 2.000 năm trước. Đức Phật từng nói, mỗi kiếp sống là một chương trong hành trình bất tận của linh hồn. Không có gì bắt đầu, và cũng không có gì thật sự kết thúc. Những chương đó, ta không thể lật ngược bằng tay. Nhưng vẫn có những linh hồn, đặc biệt là trẻ nhỏ, chưa bị những lớp bụi đời che phủ, nên còn đủ trong để nhớ. Người phương Tây gọi đây là ký ức tiền kiếp. Khoa học hiện đại cũng đã ghi nhận hàng trăm trường hợp tương tự. Dù chưa lý giải được hoàn toàn, nhưng không thể bác bỏ được tính trùng hợp kỳ lạ trong lời kể của những linh hồn bé bỏng ấy. Bạn có từng cảm thấy mình thân quen với một nơi chưa từng đến? Có một tài năng bẩm sinh mà không ai dạy, hoặc một nỗi sợ sâu thẳm mà chẳng ai lý giải nổi. Có thể, đó là tàn dư của một kiếp trước, vẫn còn phảng phất trong dòng thức chưa ngủ yên. Cậu bé Hưng, sau nhiều năm, lớn dần, và trí nhớ về kiếp trước mờ đi. Cậu sống một cuộc đời mới. Nhưng gia đình cũ của thầy giáo Tê vẫn đến thăm. Mỗi lần gặp nhau, không ai nói ra. Nhưng trong ánh mắt là một thứ tình thân không thể gọi tên. Một vị sư đã nói, người gặp nhau là vì duyên, người thương nhau là vì nợ, người rời nhau là vì trả xong. Nếu nhìn cuộc sống bằng lăng kính ấy, thì cái chết không còn là điểm cuối, mà chỉ là một khúc quanh, một nơi tạm dừng để bắt đầu một hành trình mới. Nhưng nếu luân hồi là có thật, thì điều gì quyết định linh hồn sẽ đi đâu? Ai chọn nơi ta tái sinh? Có công bằng nào trong sự chuyển kiếp ấy, hay tất cả là may rủi? Câu hỏi ấy sẽ đưa ta đến một sự thật sâu sắc hơn về vai trò của nghiệp và cách mỗi hành động ta tạo hôm nay sẽ viết nên số phận của kiếp sống tiếp theo. Khi cậu bé Hưng lớn lên và ký ức kiếp trước dần nhòa đi, người ta thường thở phào nhẹ nhõm, vậy là hết rồi. Nhưng với những người từng chứng kiến ánh mắt cậu khi bước vào căn nhà xưa, họ biết luân hồi không kết thúc khi ta quên, mà chỉ tạm ẩn trong tầng sâu của thức. Không phải linh hồn nào cũng nhớ được tiền kiếp. Không phải ai cũng mang theo những hình ảnh rõ ràng như một cuốn phim cũ. Nhưng tất cả đều mang theo nghiệp. Và chính nghiệp ấy là bản đồ cho hành trình kế tiếp. Một người đàn ông sống cả đời ngay thẳng, chăm lo gia đình, giúp đỡ bà con lối xóm. Dù nghèo, nhưng lòng luôn nhẹ. Ngày ông mất, mọi người đều nói, ông ấy đi thanh thản lắm. Không có ánh sáng lạ, không có hiện tượng dị thường. Chỉ có một cảm giác an lành, như một cánh sen vừa khép. Trong khi đó, có những người chết bất ngờ, chết tức tưởi, chết trong thù hận. Linh hồn họ ra đi trong trạng thái nặng nề, không muốn buông, không chấp nhận sự thật. Và chính sự chống đối đó tạo nên rung động tiêu cực, khiến họ rơi vào những cảnh giới thấp hơn hoặc tái sinh trong hình hài không lành lặn. Bạn có bao giờ nghĩ chính tâm thế khi lìa đời lại là lực đẩy đầu tiên đưa linh hồn đến nơi sẽ tái sinh? Kinh tạng Phật giáo ghi rõ, sau khi chết, thức tái sinh sẽ hướng về cảnh giới tương ứng với nghiệp lực chi phối mạnh nhất trong tâm ngay lúc lâm chung. Không phải những việc làm vĩ đại khi còn sống, mà là cảm xúc sâu nhất ngay khi tắt thở. Chính cảm xúc đó là chất dẫn kéo linh hồn về cảnh giới tương ứng. Nếu lúc đó bạn oán giận, bạn rơi. Nếu lúc đó bạn sợ hãi, bạn trôi. Nếu lúc đó bạn an nhiên, bạn nhẹ. Nếu lúc đó bạn phát nguyện, bạn được dẫn đường. Một niệm sân có thể khiến người rơi vào cảnh giới ngạ quỷ. Một niệm từ bi có thể đẩy linh hồn vào cảnh trời. Một niệm vô minh có thể đưa về súc sinh. Bạn nghĩ gì nếu biết rằng chỉ một khoảnh khắc chênh vênh đó đủ để quyết định cả trăm năm sắp tới? Có người trong cơn hấp hối gọi tên cha mẹ. Có người gọi tiền bạc. Có người lặng lẽ niệm Phật rồi ra đi như một ngọn hương tan trong gió. Người niệm Phật không chắc được sinh về tịnh độ, nhưng chắc chắn họ gieo một niệm thiện cuối cùng. Và điều đó, theo giáo lý nhà Phật, mạnh hơn mọi niệm khác. Vì vậy, trong rất nhiều buổi tiễn biệt, tôi luôn khuyên, hãy để người sắp rời cõi này được yên tĩnh. Đừng khóc quá nhiều. Đừng lay gọi. Chỉ nên nhắc họ nhớ đến điều tốt đẹp, để tâm họ đủ thanh, mà không bị kéo đi bởi những niệm xấu. Nhưng nếu nghiệp mạnh nhất không phải là niệm sân,
cũng không phải từ bi, mà là sự chấp, thì điều gì sẽ xảy ra? Linh hồn ấy sẽ đi đâu nếu vừa yêu thương sâu sắc, vừa khổ đau vô cùng? Có những trường hợp như vậy, mà sau khi chết, linh hồn vẫn quanh quẩn nơi cũ, không tái sinh, cũng không tan biến, vì họ còn điều chưa buông. Và điều đó sẽ dẫn đến những cánh cửa không ai mong bước vào. Có một điều ít ai dám thừa nhận, là đôi khi điều khiến linh hồn không thể tái sinh không phải vì ác, mà vì yêu. Yêu quá sâu, thương quá đậm, chấp quá nhiều. Một người mẹ mất vì tai nạn khi con gái còn nhỏ. Linh hồn bà không chịu đi, không vì oán trách, mà vì không buông được đứa con bé bỏng, vốn mỗi tối vẫn úp mặt vào vai bà ngủ ngoan. Người thân nói rằng, sau lễ tang, họ nghe tiếng ghế lay nhẹ vào mỗi đêm. Con gái nhỏ đôi khi thức dậy giữa đêm, thì thầm gọi, mẹ đừng khóc nữa, con không lạnh đâu. Bạn có từng nghĩ, ngay cả tình thương, nếu không sáng, không nhẹ, cũng có thể trở thành sợi dây buộc linh hồn vào vòng trầm luân. Trong Phật giáo, điều này được gọi là ái nghiệp. Một dạng chấp thủ vi tế, yêu thương không rời, không buông, không mở. Và chính ái nghiệp ấy, kéo linh hồn quanh quẩn nơi trần thế, không siêu thoát. Vì vậy, luân hồi không đơn thuần là một vòng tròn, mà là một dòng chảy, có khi mạnh, có khi yếu, có khi bị kẹt lại giữa hai bờ sinh tử. Có người từ sân hận rơi xuống địa ngục, có người từ tham lam đọa vào ngạ quỷ, có người từ vô minh tái sinh làm súc sinh, nhưng cũng có người từ một đời sống tỉnh thức mà an nhiên quay trở lại làm người, hoặc cao hơn, sinh về cõi trời. Bạn nghĩ gì nếu biết rằng chỉ một suy nghĩ hôm nay cũng đủ để viết nên thân phận ngày mai? Một cậu bé sinh ra bị mù nhưng lại có khả năng cảm nhận nhạc cổ điển từ lúc 2 tuổi. Một người phụ nữ vừa sinh ra đã có vết bớt hình hoa sen nơi ngực trái. Một người đàn ông tay chân khỏe mạnh nhưng luôn sợ nước dù chưa từng suýt chết đuối. Những điều ấy có thể là ngẫu nhiên, hoặc cũng có thể là dấu vết của những gì còn sót lại sau một kiếp sống chưa trọn vẹn. Khi nhìn bằng đôi mắt của người sống, ta thường nghĩ số phận là sự bất công. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt nhân quả, ta sẽ thấy chẳng có gì xảy ra mà không có lý do. Kinh Tăng Chi Bộ có nói, dù trải qua 100.000 kiếp, nghiệp đã tạo vẫn không mất. Khi hội đủ duyên, quả báo sẽ hiện. Luân hồi không phải là định mệnh, mà là sự tiếp nối của lựa chọn. Không ai bắt ta tái sinh làm khổ. Chỉ là chính ta từng gieo một mầm khổ trong quá khứ, và giờ nó nảy mầm. Vậy thì làm sao để không còn rơi vào vòng lặp ấy? Có cách nào để linh hồn được an trú? Hay vẫn phải bước mãi qua vô lượng cánh cửa, vô lượng khổ đau? Câu trả lời không nằm trong sách vở, không nằm nơi thầy, nơi chùa, nơi tượng Phật, mà nằm trong chính bạn. Trong mỗi hơi thở bạn chánh niệm, trong mỗi niệm thiện bạn khởi, trong mỗi việc lành bạn làm mà không cầu báo đáp. Nhưng có những linh hồn, dù tái sinh rồi, vẫn không tìm được sự thanh thản. Họ bị kéo vào những nơi tối tăm, nơi mà lòng sân, tâm oán và bóng nghiệp nặng nề bao trùm lên mọi giác quan. Đó là những linh hồn đi lạc vào cảnh giới mà Phật gọi là Atula. Một cõi có ánh sáng, có quyền lực, có sự tranh đấu, nhưng không có bình an. Và cánh cửa ấy đang đợi những ai chưa hóa giải được cái sân trong mình. Những người mang trái tim rực lửa, nhưng không có từ bi để làm dịu nó lại. Cánh cửa 6, cõi Atula. Khi lòng sân hận quá lớn, linh hồn sẽ đi về đâu? Có người tưởng rằng chỉ cần không giết, không trộm, không tà là đủ. Nhưng không biết rằng chỉ một niệm sân nổi lên trong lòng cũng có thể là mồi lửa thiêu đốt một kiếp tái sinh. Atula, theo nghĩa cổ, là kẻ không bình an. Dù có thể sống nơi sáng sủa, có thể có quyền năng, nhưng lúc nào cũng khổ. Vì trong lòng, lúc nào cũng chiến đấu. Chiến đấu với người khác, và chiến đấu với chính mình. Tại Đà Lạt, có một người đàn ông trung niên tên là Chí. Ông sống đơn độc. Người ta kể, ngày trẻ ông từng là một cán bộ năng nổ, nói gì dân cũng nghe. Nhưng rồi, vì một sự kiện oan khuất, ông bị cách chức. Từ đó, ông đổi tính,
lặng lẽ, khó gần, hay quát. Và đôi mắt luôn phảng phất một ngọn lửa. Khi cha mất, ông không về chịu tang. Khi con trai đến tìm, ông chỉ nói: "Tao không còn tin ai trên đời này nữa." Ông chết đột ngột vào một buổi trưa sương mù. Trên ngọn đồi không người, nơi ông ở một mình. Không ai biết ông ra đi như thế nào. Chỉ biết, từ đó, những người sống quanh khu vực ấy đều kể lại những điều lạ lùng. Mỗi đêm rằm, có tiếng gõ cửa, nhưng mở ra không thấy ai. Ngọn đèn hiên nhà lập lòe, dù gió không thổi. Và những người từng đến thắp hương nói rằng họ nghe thấy tiếng người đàn ông chửi rủa trong giấc mơ, nhưng không rõ mặt. Một sư thầy khi đi qua đó đã dừng lại. Thầy chỉ lặng lẽ ngồi thiền, không tụng chú, không khai đàn. Chỉ nói một câu: "Sân hận như ngọn lửa thiêu đốt chính tâm hồn mình, và kẻ mang nó sẽ không đi được xa." Bạn có từng để ý rằng mỗi khi giận, ta thấy người khác đau, nhưng thực ra chính ta đang bị bỏng. Atula không phải địa ngục, không có cực hình, nhưng là một cõi giới mà ở đó linh hồn luôn thấy mình bị xúc phạm, luôn thấy người khác sai, luôn tìm lý do để phản kháng. Nơi đó không ai bắt ép ta, nhưng trong lòng lúc nào cũng như có tiếng trống trận, đánh không dứt, gào không nguôi. Ông Chí sau khi chết không hiện về như vong nhập, không báo mộng như người âm thường thấy, mà là một năng lượng nặng, dày, kéo dài như mây xám giăng trên đồi thông mỗi chiều. Khi sư thầy chỉ chú biến sân thành từ, người dân trong vùng kể, họ nghe một tiếng hú rất xa, rồi im bặt. Từ đó không còn ai nghe thấy gì nữa. Người ta không biết ông siêu thoát, cũng không chắc ông đã đi, nhưng biết rằng một cánh cửa đã khép. Bạn có từng giận đến mức không ngủ được? Có từng ấm ức đến mức không muốn sống nữa? Nếu có, hãy nhớ rằng sân không chỉ giết người trong kiếp sống này, mà còn dắt họ đi vào những cảnh giới mà bóng tối không cần địa ngục để hiện hữu. Và cũng từ đây, ta bắt đầu hiểu rằng không phải linh hồn nào có thiện tâm cũng được về cõi trời. Bởi nếu còn chấp, còn so đo, còn khát khao chứng minh mình đúng, thì ánh sáng chưa đủ để nâng bước chân linh hồn ấy. Vậy thì, liệu những linh hồn sống cả đời thiện lương, làm điều lành, không hại ai, có được về cõi trời như chúng ta vẫn tin? Hay còn những điều sâu hơn, âm thầm hơn, quyết định cảnh giới cao hay thấp sau khi chết? Câu hỏi đó sẽ mở ra một cảnh giới tiếp theo. Một cánh cửa nơi những linh hồn được định danh là người tốt sẽ phải vượt qua một bài kiểm tra mà không phải ai cũng nghĩ tới. Có người nói, sân là cảm xúc tự nhiên. Ai mà chẳng từng giận. Nhưng nếu ngọn lửa ấy âm ỉ suốt một đời, không được nhận diện, không được hóa giải, thì nó sẽ đốt trụi không chỉ thân thể, mà còn cả con đường siêu thoát. Trong kinh tạng có ghi, người giận dữ giống như kẻ cầm than hồng để ném người khác, nhưng chính mình là người đầu tiên bị bỏng. Một người đàn bà lớn tuổi, sống tại miền Trung, từng chia sẻ câu chuyện kỳ lạ sau một tai nạn giao thông. Bà bị xe va quệt mạnh và hôn mê suốt 3 ngày. Trong thời gian ấy, bà kể lại, mình thấy một ngọn đồi, nơi hàng trăm người đang cãi nhau. Không đánh nhau, không ai bị trói, nhưng tất cả đều lớn tiếng, gương mặt đỏ bừng, mắt như tóe lửa. Bà đứng giữa họ, không hiểu sao lại nghe rõ từng lời. Mỗi người đều nói, tôi đúng, tôi bị oan, tôi phải đòi lại công bằng. Và kỳ lạ thay, ai nói cũng có lý. Bạn có từng thấy, có những người suốt đời đi tìm công lý, nhưng chưa từng tìm lấy một phút bình an cho chính mình. Cõi Atula là như thế. Là nơi linh hồn không chịu thua, không chịu nhún, không biết cúi đầu, không phải vì ngạo mạn, mà vì nỗi oan chưa được giải trong tâm họ đã trở thành một hình dạng sống. Họ không thể đầu thai, cũng không thể siêu thoát. Bởi trong lòng, còn một câu hỏi chưa được trả lời. Tại sao tôi phải chịu như thế? Khi bà tỉnh lại, ánh mắt bà ướt. Bà không còn giận người gây ra tai nạn, cũng không còn chấp nhặt chuyện đời. Bà chỉ nói, ở đó không có người xấu, chỉ có người không buông được lòng mình. Bạn có đang mang theo điều gì chưa nói ra, nhưng day dứt mỗi đêm? Có điều gì bạn không thể tha thứ cho người khác hoặc cho chính mình? Nếu có, hãy nhớ, điều bạn không thả xuống hôm nay
có thể sẽ là hòn đá buộc linh hồn bạn giữa dòng sinh tử mai sau. Không cần đợi đến khi chết mới biết mình ở đâu. Chỉ cần nhìn vào đời sống mỗi ngày. Người thường hay nổi giận, thường nghi kỵ, thường so đo. Họ đang sống như một Atula giữa nhân gian. Mà nếu chết đi không kịp chuyển hóa, thì con đường phía sau chỉ là sự kéo dài của những điều chưa dứt. Trong các bài pháp thoại, tôi thường nhắc học trò mình rằng tu không phải là chuyện cao xa, mà chỉ là học cách thở thật sâu. Trước khi một cơn giận bùng lên, tu không phải để thành Phật, mà là để không làm khổ người bên cạnh và chính mình. Vậy nếu một người sống suốt đời không sân, không tham, làm nhiều việc thiện, thì chắc chắn sẽ được sinh về cõi trời. Hay liệu còn có những điều âm thầm đang quyết định liệu họ có thật sự xứng đáng bước vào cõi an lạc? Bởi đôi khi, thiện tâm chỉ là vỏ ngoài, mà bên trong vẫn là một khát vọng chiếm hữu rất tinh vi. Có khi ta làm điều tốt, nhưng trong lòng mong được khen. Có khi ta giúp người, nhưng kỳ thực là để chứng minh mình hơn họ. Và nếu như thế, thì ánh sáng không thể dẫn ta đi xa. Vì tâm chưa đủ nhẹ. Không ai sinh ra là Atula. Không ai chết đi rồi bị trừng phạt vì một lần giận dữ. Nhưng khi một niệm sân được nuôi dưỡng quá lâu, nó trở thành một căn nhà âm u. Và linh hồn, dù có sắn đôi cánh cũng không thể bay ra được. Một người đàn ông từng kể rằng, sau khi thoát khỏi cơn nguy kịch trong phòng hồi sức, ông mơ thấy mình bị nhốt trong một phòng gương. Không ai bắt giam. Không có khóa. Chỉ có hình ảnh chính mình trong hàng trăm chiếc gương. Tất cả đều đang gào thét, đôi mắt đỏ rực, và miệng luôn lặp lại một câu: mày không xứng được tha thứ. Ông kể, khi tỉnh lại, câu đầu tiên ông thốt ra là: tôi cần xin lỗi người vợ cũ của tôi. Ông không nói lý do, không kể chi tiết, chỉ nói rằng suốt những năm qua, ông luôn cho rằng mình đúng. Bạn có thấy quen không? Cái cảm giác mà lòng ta muốn được yêu thương, nhưng lại luôn dùng những lời tổn thương để bảo vệ chính mình. Atula không ở đâu xa. Nó nằm ngay nơi ta cố chấp giữ lấy một điều gì đó, dù chính điều ấy đang làm ta khổ. Từ bi không chỉ là thương người, mà còn là biết thả lỏng chính mình. Không ôm giận, không cắn răng chịu đựng trong lặng lẽ, không giữ mãi một lời nói tổn thương để nhắc đi nhắc lại trong tâm. Vì nếu ta không buông, thì chính ta là người kéo cánh cửa Atula mở ra sau khi lìa đời. Và nếu ta đã từng sống như thế, thì hôm nay là lúc bắt đầu. Một hơi thở sâu, một niệm xin lỗi, một ý nguyện thanh thản. Vậy thôi là đủ để gieo một hạt giống mới cho cõi sau. Nhưng nếu có một linh hồn sống cả đời làm điều thiện, không chấp trước, không sân hận, thì cõi trời có thật sự là nơi họ sẽ đến. Cõi trời ấy trông như thế nào? Có an vui, có yên ổn, hay trong đó cũng ẩn chứa những thử thách mà người thường không bao giờ hình dung được? Có những cõi giới nhìn như ánh sáng, nhưng lại là ánh sáng của vô thường. Cõi trời không phải là điểm cuối, chỉ là một nơi tạm an. Nếu tâm còn vướng bận, linh hồn ấy vẫn sẽ phải quay lại trong một hình thức khác. Cánh cửa 7, cõi thiên. Liệu tất cả linh hồn thiện lương đều được lên thiên giới? Câu hỏi ấy nghe có vẻ đơn giản. Ai sống hiền lành, tích đức, không hại ai, thì khi chết sẽ được về nơi an lạc, phải không? Nhưng nếu bạn đã đi qua 6 cánh cửa trước, đã nhìn thấy những linh hồn bị kẹt trong chính cảm xúc chưa buông, thì bạn sẽ hiểu. Không phải cứ hiền là được siêu sinh. Không phải cứ tốt là có thiên đường. Tại Cần Thơ, có một người phụ nữ tên là Bảy Hòa. Bà sống cả đời trong một ngôi nhà nhỏ bên rạch Cái Răng. Không chồng, không con. Sáng nấu chè, chiều gói bánh. Lúc nào cũng cười. Ai tới cũng cho. Không có nhiều tiền, nhưng có rất nhiều lời chào và những cái cúi đầu biết ơn từ xóm giềng. Một ngày nọ, bà bị tai biến. Được đưa đi cấp cứu, tim ngừng đập 6 phút. Sau khi tỉnh lại, bà kể rằng bà không thấy ánh sáng, không thấy cầu vồng, cũng không thấy cha mẹ đã mất. Mà bà thấy một khu vườn rất tĩnh, không tiếng người, nhưng có mùi hương dịu nhẹ như lá trà còn ấm. Có tiếng chim, không biết từ đâu vọng lại.
và ánh sáng nơi ấy không rực rỡ như mặt trời, mà nhẹ như nắng xuyên qua lá. Trong khu vườn ấy, bà ngồi và thấy từng gương mặt quen thuộc hiện ra. Không ai nói gì, nhưng bà cảm nhận được sự biết ơn. Những đứa trẻ từng được bà cho bánh, những người nghèo từng nhận gói gạo lúc khó khăn, những cụ già được bà gội đầu, pha trà, đấm lưng. Tất cả hiện ra, không như bóng ma, mà như vầng sáng. Bạn có từng nghĩ rằng mỗi việc nhỏ mình làm hôm nay có thể trở thành ánh sáng để dẫn linh hồn mình trong bóng tối mai sau? Bởi Hòa kể, không ai dẫn bà đi. Không có Phật hiện ra. Không có Diêm Vương. Chỉ là một cảm giác thanh tịnh, nhẹ nhàng đến mức bà không muốn quay về. Nhưng rồi, một giọng nói dịu dàng như tiếng mẹ. Con còn duyên. Hãy về và tiếp tục thắp sáng. Khi tỉnh lại, bác sĩ bảo. Không hiểu sao tim bà đập lại như chưa từng ngừng. Màu da hồng hào trở lại. Và ánh mắt. Có gì đó khác lạ. Như thể đã từng đi qua một miền rất xa, rồi trở về mang theo mùi của gió và tiếng của im lặng. Bạn có nghĩ cõi trời là nơi ai cũng có thể đến? Hay phải đủ điều kiện gì đó mà người đời thường quên để ý? Trong giáo lý Phật giáo, cõi trời không dành riêng cho thần linh hay những bậc xuất trần. Nó mở ra cho những ai có đủ thiện tâm, đủ phúc đức và đủ khiêm cung. Thiện tâm gieo phúc lành, dẫn linh hồn về cái an lạc. Kinh Tăng Chi Bộ. Nhưng điều quan trọng là cõi trời chỉ là chốn tạm, không phải nơi dừng cuối. Vì nghiệp chưa dứt, phước chưa tròn, thì một ngày kia cũng phải quay về. Và điều khiến người ta rơi khỏi cõi trời nhanh nhất là tham. Tham muốn giữ lấy cảm giác an lạc. Tham quyền năng. Tham được ca tụng. Tham được hưởng thụ. Bạn có từng tự hỏi, điều gì xảy ra khi một linh hồn đã lên cõi trời, nhưng trong tâm vẫn mang theo khát khao không đáy? Liệu ánh sáng ấy có giữ họ được bao lâu? Có khi, một cái nhìn kiêu hãnh, một niềm hưởng thụ không tỉnh thức, cũng đủ kéo linh hồn ấy trượt khỏi ánh sáng. Không phải ai đến được cõi trời cũng giữ được sự thanh thản. Vì phước có thể lớn, nhưng nếu tâm còn mỏng, thì chỉ cần một ý niệm lệch lạc, cũng đủ khiến ánh sáng kia nhạt dần đi. Một vị thiền sư già từng kể lại trải nghiệm nhập thất sâu nhiều ngày. Trong trạng thái thiền định sâu thẳm, ông thấy mình bước vào một cảnh giới lộng lẫy. Có hoa không tàn, có mùi hương không gắt, có tiếng nhạc như gió ngân. Ông kể, tôi biết đó không phải trần gian. Nhưng lạ thay, lòng tôi lại không thấy an. Có điều gì đó khiến tôi bất an giữa cái đẹp. Ở đó, mọi thứ đều dễ chịu, nhưng cũng dễ đánh mất sự tỉnh thức. Không ai trách cứ, không ai nhắc nhở, không còn khổ đau, nhưng cũng không còn bài học. Chính vì thế, nhiều linh hồn khi về cõi trời, ban đầu cảm thấy vô cùng an lạc. Nhưng theo thời gian, sự hưởng thụ khiến họ quên mất lý do vì sao mình được sinh về đó. Họ bắt đầu so sánh, bắt đầu ganh đua ngầm trong ánh sáng. Người có vườn sen lớn thì ngẩng cao đầu với người chỉ có một ao nước nhỏ. Người được ca tụng thì nhìn kẻ âm thầm bằng đôi mắt thương hại. Tất cả vẫn đang mỉm cười, nhưng trong lòng đã bắt đầu rạn. Bạn có từng nghĩ rằng ánh sáng nếu không đi cùng tỉnh thức sẽ trở thành màn sương che lấp con đường quay về chân tâm? Phật dạy rằng cõi trời có phước báo lớn, nhưng không phải nơi thoát khỏi luân hồi. Lại phải rơi xuống theo nghiệp cũ. Một vị thiên nhân trong kinh kể rằng trong những ngày cuối cùng ở cõi trời, họ sẽ nghe một tiếng chuông rất khẽ, ngân từ sâu trong tim, như nhắc phước đã mòn, đường đã đến lúc rẽ. Và từ đó, họ bắt đầu lo sợ. Không phải vì phải rời nơi đẹp đẽ, mà vì không biết sẽ rơi về đâu. Nếu khi sống ở cõi trời mà chỉ biết hưởng thụ, thì khi rơi sẽ không có gì đỡ. Phước đã hết, mà trí tuệ chưa kịp sanh. Thế là rơi. Bạn nghĩ gì nếu biết rằng chính những linh hồn từng sáng chói trên thiên giới, khi rơi xuống nhân gian, lại là những người mang theo nỗi cô đơn sâu nhất? Họ từng bay cao, nên khi ngã, nỗi đau càng lớn. Vì vậy, trong mỗi niệm thiện chúng ta gieo hôm nay, không chỉ cần tâm trong sạch,
mà còn cần chánh kiến. Làm việc lành, nhưng biết rằng việc lành ấy không phải để mong được ca ngợi, không phải để được về cõi trời, mà để gột sạch chính mình. Từng chút một, từng hơi thở một. Vậy điều gì xảy ra nếu một linh hồn không rơi vì phước cạn, mà vì một lòng tham quá lớn, khởi ngay trong khoảnh khắc tưởng như an lạc nhất? Liệu họ có rơi xuống nhân gian, hay bị cuốn vào những cảnh giới đen tối hơn, nơi mà lòng tham không còn bị che giấu, mà hiện nguyên hình như một con quái thú? Một cánh cửa khác đang chờ mở ra. Không có hoa, không có nhạc, chỉ có âm thanh của sự đói khát không cùng. Đó là nơi những linh hồn đầy tham dục, được gọi tên bằng hai chữ ngạ quỷ. Cánh cửa 8. Ngạ quỷ đạo. Khi lòng tham vượt quá giới hạn, linh hồn sẽ đi về đâu? Có người nói, tham là bản năng sinh tồn. Có người nói, không ai sống mà không mong muốn nhiều hơn. Nhưng ít ai biết rằng, khi lòng tham trở thành cái đáy không có đáy, thì ngay cả linh hồn cũng không còn chỗ để trú ngụ. Tại Hải Phòng, có một người đàn ông tên Thịnh, làm giàu rất nhanh. Từ một người buôn đồng nát, ông trở thành chủ hàng phế liệu lớn nhất cảng Cát Bi. Tiền đến như nước. Nhưng cũng từ ngày đó, bạn bè ít dần, gia đình lục đục, và đôi mắt ông luôn mỏi mệt như đang theo đuổi một điều gì không tên. Người ta bảo ông mê phong thủy. Mỗi lần mua nhà mới, ông đào giếng, lấp giếng, đổi cửa, đổi hướng, chỉ để giữ được lộc. Ông tin vào địa, nhưng không còn tin vào tâm. Năm 59 tuổi, ông đột quỵ. Tim ngừng đập trong 8 phút. Và chính trong khoảnh khắc ấy, ông kể rằng mình đã chạm vào một nơi chưa từng thấy bao giờ. Cũng không có quỷ đầu trâu mặt ngựa, chỉ là một thế giới xám bạc. Ông bước đi, chân nhẹ như mây, nhưng thân thể thì nặng như đá. Quanh ông là những hình thù kỳ lạ. Tựa người, nhưng không hẳn là người. Tựa sống, nhưng không có sự sống. Tất cả đều đang đói. Không phải đói ăn, mà là một sự thèm khát không thể diễn tả. Thèm một lời khen, thèm một lần được nhìn nhận, thèm chạm vào một món đồ từng sở hữu. Nhưng tất cả đều trôi qua tay họ như khói. Bạn có từng thấy, có những người càng có nhiều lại càng thấy thiếu. Có những người, khi đang sống, đã là ngạ quỷ trong thân xác. Cõi ngạ quỷ là như thế. Là nơi những linh hồn bị thiêu đốt bởi chính lòng tham của mình. Không ai ép họ vào đó. Không ai kết án họ. Chỉ là họ mang theo một chiếc bụng không đáy, nên mọi thứ tiếp xúc đều hóa thành tro tàn trước khi chạm tới. Ông Thịnh nói, trong cảnh giới ấy, ông nhìn thấy chính mình ngồi trên một đống tiền, nhưng tay rút đến đâu, tiền cũng tan như cắt. Rồi ông thấy một người đàn bà, dáng giống vợ cũ, ôm một đứa trẻ, gọi tên ông. Nhưng mỗi khi ông chạy lại gần, gió nổi lên, và họ biến mất như sương. Bạn có nghĩ, lòng tham không chỉ làm hỏng một đời người, mà còn có thể bẻ cong cả quãng đường đi của linh hồn sau cái chết. Phật dạy rằng, tham lam không đáy là nguồn gốc của đau khổ triền miên. Ngạ quỷ đạo là cõi giới của những tâm thức không bao giờ thấy đủ. Nỗi sợ lớn nhất không phải là nghèo, mà là nghèo trong lòng. Không biết đủ, không biết ơn, không biết buông. Ông Thịnh tỉnh dậy trong phòng hồi sức. Y tá nói ông thều thào một câu không ai hiểu. Cho tôi được đói một chút. Sau này, mỗi ngày ông đều dành một buổi sáng để đi phát cháo. Không lớn tiếng. Không ai biết tên ông. Chỉ lặng lẽ đứng sau nồi nước lèo nóng, múc từng vá. Đôi mắt sâu như biển đã qua rông. Bạn nghĩ gì nếu biết rằng lòng tham không được chuyển hóa, sẽ không dừng lại ở một kiếp, mà sẽ kéo theo cả chuỗi tái sinh trong những hình thù không còn là con người nữa. Điều đó là điều dẫn sang một cảnh giới khác, nơi mà linh hồn, vì không còn đủ minh triết để làm người, sẽ trôi về một hình hài khác, thấp hơn, bản năng hơn, khổ đau hơn. Ngạ quỷ không chỉ đói ăn. Họ đói chạm vào cuộc đời, đói sự ghi nhận, đói tình thương. Nhưng dù đưa tay ra bao nhiêu lần, mọi thứ đều trôi khỏi kẽ tay như khói lạnh ban sớm.
Một người đàn ông sau trải nghiệm cận tử kể lại, mỗi lần tôi nghĩ về một món đồ mình từng sở hữu, là tôi lại thấy nó hiện ra trước mắt. Tôi đưa tay chạm, nhưng khi sờ vào, nó hóa thành lửa. Lửa không thiêu đốt bên ngoài, mà cháy trong tim. Người ấy nói thêm, có lúc tôi thấy một bàn tiệc, rất nhiều món ăn tôi từng yêu thích, nhưng khi đến gần, chỉ còn lại tiếng nhai. Không có ai, chỉ là tiếng nhai vọng lên từ trong đầu tôi. Bạn có từng cảm thấy, có lúc no bụng mà lòng vẫn cồn cào, có lúc được khen mà vẫn thấy trống rỗng? Có thể, đó là cơn đói của một phần sâu hơn trong tâm thức. Ngạ quỷ không sống bằng vật chất. Họ sống bằng vọng tưởng. Tưởng, càng khát. Càng khát, càng đắm. Càng đắm, càng đói. Trong cõi đó, người ta thấy những linh hồn có cổ nhỏ như sợi chỉ, bụng to như trống trầu. Không phải vì ai phạt họ như thế, mà vì đó chính là biểu hiện vật chất hóa của lòng tham không kiểm soát. Thức ăn được đặt trước mặt. Họ nhìn thấy, ngửi thấy, nhưng không nuốt được. Có người, vì quá đói, đã cắn cả chính thân thể mình. Phật kể rằng, người ở cõi này, mỗi lần nhìn thấy người khác no đủ, là trong lòng sinh ganh. Ganh ấy lại biến thành khổ. Khổ lại sinh oán. Và oán ấy, giữ họ mãi trong bóng tối của đói khát tâm linh. Có bao giờ bạn thấy lòng mình chật chội chỉ vì người khác có thứ mình không có? Có bao giờ bạn mong người khác mất đi, chỉ để thấy mình bớt thua kém? Nếu có, hãy cẩn trọng. Vì đó không còn là cảm xúc, mà là nghiệp. Câu chuyện của ông Thịnh không phải là duy nhất. Nhiều người khác đã từng lạc vào cõi này. Có người giàu có người sống đạo mạo, có người chưa từng làm điều ác, nhưng trong tâm luôn muốn có nhiều hơn nữa, cho đến khi sự thiếu trong lòng biến thành một thân phận sau khi chết. Không ai đưa họ đến đó, chỉ có chính họ, với chiếc bụng không biết đủ và ánh mắt không biết dừng. Một nhà sư từng ngồi thiền bên bờ suối đã nói, ngạ quỷ không đáng sợ. Điều đáng sợ là ta đang sống giữa thế gian, nhưng không biết mình đã gieo mầm gì cho kiếp sau. Đôi khi, ta không cần đợi đến sau cái chết mới biết mình đang mang thân phận ngạ quỷ. Chỉ cần nhìn lại, ta có đang chạy theo thứ gì không bao giờ đủ? Ta có đang ăn trong no mà nghĩ mình đói? Ta có đang được thương mà vẫn cảm thấy thiếu thốn? Nếu có, thì hạt giống ngạ quỷ đã bắt đầu nảy mầm trong tâm. Nó không chờ đến kiếp sau. Nó lớn lên từng ngày, trong ánh mắt ham muốn, trong lời than vãn, trong nỗi ghen tức thầm kín. Có một người từng tâm sự rằng, mỗi lần nghe bạn mình khoe mua nhà mới, anh lại mất ngủ. Không vì không đủ tiền, mà vì tại sao người đó có được điều mình muốn mà mình chưa có. Và mỗi đêm như thế, anh cảm thấy mình như đang ngồi trước một bàn tiệc mà không thể ăn. Nó khiến anh gắt gỏng với vợ, mất kết nối với con, và trở nên cô độc trong chính ngôi nhà đầy đủ của mình. Bạn có từng trải qua một sự đói mà không ai nhìn thấy? Một cơn thèm mà không liên quan đến cơm áo? Nếu có, bạn đang đi trên sợi dây mong manh ngăn cách giữa người và ngạ quỷ. Phật từng nói, tâm không biết đủ là nguồn gốc của vạn khổ. Người tu không phải diệt dục, mà là hiểu rõ dục và chuyển hóa nó thành năng lượng tỉnh thức. Vì vậy, điều cần làm không phải là trốn khỏi lòng tham, mà là nhận diện nó trước khi nó biến ta thành ai đó khác. Không có linh hồn nào sinh ra là ngạ quỷ. Không ai bị đày đọa nếu trong lòng còn một hạt từ bi. Chính sự thức tỉnh, dù chỉ một niệm, cũng có thể khiến linh hồn thoát khỏi tầng tối ấy. Có những vong linh đã được tụng kinh, hồi hướng, nhờ lòng thành của người thân mà dần dần được giải thoát. Không phải vì phép màu, mà vì ánh sáng tỉnh thức từ người sống có thể chiếu vào cõi u minh của người đã khuất. Nhưng cũng có những linh hồn không chỉ đói, mà còn sống thuần bằng bản năng. Họ không còn biết phản tỉnh, không còn biết ăn năn, chỉ còn một bản năng tồn tại và tranh đoạt. Họ không chỉ khao khát, mà tấn công để chiếm đoạt. Không chỉ khổ, mà gây khổ để thỏa mãn khát vọng thấp nhất trong tâm. Vậy nếu một linh hồn đã từng sống quá bản năng, không chỉ tham, mà còn bạo động, giết hại, sống thuần theo dục vọng, thì họ sẽ đi đâu? Có phải cõi thấp hơn của ngạ quỷ, là nơi họ phải hóa thân thành những sinh vật chỉ sống để sinh tồn? Một cánh cửa nữa sắp mở ra. Nơi đó,
linh hồn sẽ tái sinh trong hình hài của những sinh vật thấp hơn. 4 chân, câm lặng, sinh ra không để nói, mà để chịu, chịu đói, chịu khổ, chịu giết. Cánh cửa 9, cõi súc sinh. Kiếp sống nào đang chờ đợi linh hồn khi họ phạm nghiệp ác mà không hối lỗi? Có những lỗi lầm nhìn từ bên ngoài chỉ là một lời nói nặng, một hành động thô. Nhưng khi gieo đúng thời điểm, đúng tâm địa, đúng sự cố chấp, thì hậu quả của nó lại vượt khỏi giới hạn một kiếp người. Cõi súc sinh, theo giáo lý Phật giáo, không phải là nơi linh hồn bị trừng phạt, mà là nơi họ rơi về theo đúng tần số tâm thức của mình. Có một câu chuyện xảy ra ở Bắc Ninh. Một gia đình hiền lành, sống bằng nghề nông. Một ngày nọ, người con trai, tên là Chí, dắt về một con chó lạ, nói rằng nhặt được bên chợ. Con chó ấy, lạ lắm, không bao giờ sủa. Mắt nó lúc nào cũng ướt. Và mỗi khi nghe tiếng tụng kinh từ nhà hàng xóm, nó lại chui vào gầm giường, nằm im, run nhẹ. Bà cụ trong nhà, người hay lần chuỗi niệm Phật, bảo, con chó này không phải tầm thường. Rồi bà lập một bàn nhỏ, thắp một nén hương, và lặng lẽ nói, nếu con có oan khiên chưa dứt, hãy để bà nghe được điều con muốn nói. Đêm đó, bà mơ thấy một người đàn ông trung niên, mặc áo vest, quỳ trước mặt mình. Ông ta khóc, rồi nói, con từng lừa gạt nhiều người, từng đẩy một người tự sát. Con không tin nhân quả, cười khi thấy người khác đau. Nay con xin được làm thân súc sinh, trả nghiệp bằng mồ hôi và nước mắt. Con không xin tha thứ, chỉ xin một nơi yên tĩnh, để không còn gây thêm khổ. Sáng hôm sau, bà kể lại, con chó chạy đến bên bà, không sủa, chỉ quỳ xuống. Mắt nó không còn buồn, chỉ còn yên. Bạn có từng nghĩ, linh hồn khi không còn đủ sáng suốt để làm người, sẽ phải đầu thai làm loài thấp hơn, để học lại từ đầu, bằng bản năng, bằng đau đớn, bằng sự cam chịu. Phật dạy rằng, kiếp súc sinh là nghiệp báo của những người vô minh, gieo ác. Họ rơi vào đó không vì bị trừng phạt, mà vì tâm thức đã chìm sâu đến mức không thể chọn lựa điều cao hơn. Trong Kinh Tăng Chi Bộ có chép, có kẻ sau khi thân hoại mạng chung, sanh vào loài bò để cày kéo trả nợ, vì từng bắt người khác làm không công. Có kẻ sinh làm dê, làm gà, vì từng lấy mạng sống của sinh vật khác làm trò vui trong bàn nhậu. Không ai định tội họ, không có một bản án nào được tuyên. Chỉ có tần số của tâm và quy luật của nghiệp dẫn dắt họ vào một vòng quay thấp hơn, bản năng hơn, cô độc hơn. Bạn có từng thấy một con vật bị xua đuổi mà quay đầu lại nhìn bạn? Bạn có từng thấy một ánh mắt loài súc sinh như đang gói ghém cả một nỗi nhớ? Biết đâu, đó không phải ánh mắt của một con vật, mà là ánh nhìn của một linh hồn đang học lại bài học làm người. Ở cõi súc sinh, linh hồn không thể nói, không thể bào chữa, không thể phản biện. Họ sống bằng nhịp thở, bằng đói, bằng sợ, và đôi khi, bằng máu. Một người từng ăn chơi, cướp giật, sống buông thả. Khi chết, không biết đường về. Không ai tụng kinh, không ai gọi tên. Nỗi sợ hãi trong giây phút lìa đời khiến ông đầu thai vào loài heo, sống trong một trang trại khép kín. Chỉ vài tháng sau, bị giết, thịt chia ra các mâm cỗ. Linh hồn chưa kịp hiểu mình là ai, đã phải quay lại bánh xe luân hồi với một nghiệp mới, nặng hơn, thô hơn và tăm tối hơn. Vậy nếu đã chót gieo nghiệp, có cách nào thoát khỏi vòng luân hồi vô tận này không? Hay linh hồn cứ thế quay mãi giữa các cõi giới, vừa khổ đau, vừa quên mất mình đã từng là ánh sáng? Một câu hỏi sâu sẽ dẫn ta đến một cánh cửa không còn là trạm trung chuyển, mà là một cơ hội cuối cùng để ngưng lại toàn bộ vòng xoay của sinh tử. Súc sinh không biết khóc. Chúng không thể kể lại nỗi khổ, cũng không có lời biện bạch cho những gì đang xảy ra. Nhưng nếu nhìn kỹ vào ánh mắt chúng, bạn sẽ thấy một điều. Chúng biết đau. Ở vùng quê Sóc Trăng, người ta từng chứng kiến một điều lạ. Một con trâu sinh ra trong đàn, không bao giờ chịu ăn trước, dù đói, dù cỏ đầy trước mặt. Nó luôn nhường đàn. Chỉ khi mọi con khác đã rút lui,
nó mới bắt đầu gặm cỏ. Điều khiến người ta giận người là vào mỗi buổi chiều, khi nghe chuông chùa gần đó vang lên, nó lại ngẩng đầu lên nhìn về phía tiếng chuông. Mắt long lanh, thấy rõ sự khắc khoải. Một nhà sư già từng đến tận nơi, đứng trước nó, niệm một đoạn kinh ngắn. Trâu quỳ gối xuống, nước mắt trào ra. Người chủ hoảng hốt, nói, từ nhỏ đến giờ, nó chưa bao giờ quỳ, cũng chưa từng rơi nước mắt. Sau này, vị sư nói nhỏ, có thể nó từng là người. Và có thể, nó nhớ điều gì đó trong kiếp trước chưa làm tròn. Bạn có từng nghĩ rằng đôi khi, sự sám hối không đủ để cứu linh hồn làm người, nhưng đủ để khiến loài súc sinh sống một đời hiền hậu, như một cách chuộc lại lỗi lầm không thể ngỏ bằng lời. Trong cõi này, linh hồn không còn lý trí. Chúng sống bằng tập khí. Nếu khi sống làm người, ta hung dữ, thì khi làm thú, ta sẽ trở thành con vật khó thuần, dễ tấn công, sống trong hoang dã. Nếu từng khinh rẻ sự sống, ta có thể tái sinh làm con vật luôn bị đuổi bắt, luôn phải lẩn trốn. Và mỗi phút giây đều là sinh tử cận kề. Phật dạy rằng, người ác khẩu, nói lời cay độc, gây khổ người khác bằng miệng. Sau khi chết, dễ đọa làm loài súc sinh kêu la, chu chéo, không nói được lời có nghĩa. Có người từng sống bằng cách bày trò trấn lột, bắt ép người yếu thế làm việc mà không trả công. Khi mất, rơi vào thân súc vật kéo xe, bị đánh đập, bị điều khiển. Và ánh mắt không còn gì ngoài sự cam chịu. Không phải ai cũng sinh làm chó, mèo được nuôi dưỡng. Phần nhiều rơi vào súc sinh hoang dã, sống trong rừng rậm, đêm lạnh, ngày khát. Hoặc súc sinh bị giết thịt, chết từng ngày mà không ai đoái hoài. Bạn có từng nhìn một con vật bị giết để làm món ăn, và tự hỏi, liệu nó có từng là người? Có từng biết yêu thương? Có từng sống như bạn đang sống bây giờ? Chúng ta không thể biết được. Vì kiếp luân hồi, không có bảng chỉ dẫn. Chỉ có nghiệp lực, như một dòng điện vô hình, vận hành theo cách rất lặng lẽ, nhưng vô cùng chính xác. Nhưng nếu con người có thể rơi vào cõi thấp vì tham, sân, si, liệu có cách nào giúp họ không còn phải tái sinh trong ba đường ác? Liệu có cánh cửa nào mở ra không phải để bước tiếp, mà là để dừng lại? Dừng toàn bộ bánh xe luân hồi. Dừng toàn bộ khổ đau xoay vần giữa sinh, lão, bệnh, tử. Có một số rất ít linh hồn đã không chọn làm người, không chọn làm thần, không chọn làm súc sinh, mà chọn tỉnh thức, chọn trở về, chọn giải thoát. Cánh cửa 10. Giải thoát niết bàn. Có tồn tại một cõi giới vượt trên tất cả, nơi không còn sinh tử, không còn khổ đau, không còn tái sinh. Câu hỏi ấy không chỉ là khởi điểm của một cuộc hành trình tâm linh, mà là niềm thao thức thầm lặng của biết bao linh hồn suốt ngàn năm lịch sử. Có người đã đi qua địa ngục, trải nghiệm kiếp làm ngạ quỷ, súc sinh, Atula, nhân gian, cõi trời. Nhưng khi tất cả những cánh cửa ấy đóng lại, vẫn còn một cánh cửa, không mở ra để đi đâu cả, mà mở vào, trở về chính mình. Một thiền sư già, sống ẩn tu trong một ngôi chùa nhỏ trên núi Bà Đen, từng chia sẻ rằng, trong một buổi thiền định sâu, tôi thấy thân thể mình tan vào không khí. Không còn nhịp thở, không còn suy nghĩ. Chỉ có một sự vắng mặt rất sâu, nhưng lại đầy trọn. Và giọng thầy chậm rãi như làn khói hương. Tôi không biết đó có phải là niết bàn không. Nhưng tôi biết, nếu có nơi nào như thế, thì nơi đó không ở đâu ngoài chính tâm mình. Bạn có từng tưởng tượng, một cõi không cần ánh sáng để thấy đường, không cần ngôn ngữ để hiểu nhau, không cần hình hài để hiện diện, chỉ là hiện hữu trong lặng thinh tuyệt đối. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, có cái không sinh, không diệt, không tạo tác, không hình thành. Nếu không có cái ấy, thì không có sự thoát ra khỏi sinh tử. Ngài gọi cái ấy là niết bàn. Không phải nơi trốn, không phải phần thưởng, không phải thiên đường sau cái chết như nhiều người lầm tưởng. Niết bàn là tình trạng tâm không còn bị chi phối bởi tham, sân, si. Là tâm không còn dính mắc vào sự hiện hữu hay không hiện hữu. Không dễ đạt được, nhưng cũng không phải là điều không thể. Một hành giả tên Hải, cư sĩ tại gia, sống tại miền Tây. Sau nhiều năm tu tập thiền minh sát và hành trì giới luật,
một hôm chia sẻ rằng tôi đang đi xe máy thì một chiếc xe tải mất lái lao thẳng vào. Trong khoảnh khắc ấy, tôi không thấy sợ. Mọi thứ như ngừng lại. Tôi thấy rõ ràng từng giây. Không giận, không hoảng, không tiếc. Chỉ thấy lặng. Và sau khi tỉnh lại, anh không khóc, chỉ cười, vì biết rằng nếu cái chết đến vào đúng thời điểm tâm đã tĩnh, thì đó chính là một cánh cửa dẫn vào sự giải thoát thật sự. Bạn có từng tự hỏi, liệu mình có thể chạm được trạng thái đó không? Không phải sau khi chết, mà ngay trong cuộc sống này. Trong một khoảnh khắc đang rửa chén, trong lúc chăm cây, trong một hơi thở yên. Liệu có thể có mặt trọn vẹn mà không mong cầu gì thêm? Sai lầm lớn nhất của nhiều người là tin rằng Niết Bàn chỉ dành cho các bậc A-la-hán. Họ cho rằng sống trong đời, bận rộn, mưu sinh, lo toan, thì không thể nào chạm được Niết Bàn. Nhưng họ quên rằng mỗi hơi thở chánh niệm, mỗi ý nghĩ thiện lành đều là một bước chân trên con đường đi về phía giải thoát. Chúng ta không cần trốn vào rừng, không cần bỏ hết cuộc đời, chỉ cần bỏ dần vọng tưởng, bỏ dần sự chấp vào mình, vào người, vào đúng sai, được mất, bỏ dần, cho đến khi tâm nhẹ như giọt sương, trong như làn khói sớm, rỗng rang mà đầy ắp sự sống. Vậy nếu giải thoát không phải là sau cùng, mà là ngay tại đây, trong từng nhịp thở, trong từng cách ta sống, ta yêu, ta buông, thì bạn sẽ chọn cánh cửa nào cho linh hồn mình khi rời khỏi thế giới này? Một cánh cửa không dẫn đến cõi khác, mà dẫn về chính mình. Nơi đó gọi là Niết Bàn. Có người từng hỏi, nếu Niết Bàn không phải là một nơi, thì làm sao biết mình đã chạm tới? Câu trả lời không nằm trong tri thức, mà nằm trong sự vắng mặt của khổ đau nơi tâm. Không phải vì không còn hoàn cảnh khổ, mà vì không còn người bị khổ. Một người sống giữa chợ đời ồn ào vẫn có thể từng phút an trú trong tâm không động, trong khi người ẩn tu giữa rừng sâu, nếu còn vọng tưởng và khát cầu, thì cũng vẫn đang quay cuồng trong vòng sinh tử. Niết Bàn không đến bằng cố gắng, mà đến bằng sự buông bỏ đúng chỗ. Buông không phải là bỏ hết. Buông là không còn bị dính mắc vào điều đang có. Buông không phải là lạnh lùng, mà là biết thương, mà không cần sở hữu. Biết lo, mà không loạn. Biết sống, mà không rối ren giữa sinh diệt vô thường. Một vị thầy kể rằng, có lần ngài ngồi dưới gốc cây mít sau chùa, nghe tiếng lá rơi, tự nhiên, nước mắt chảy dài. Không vì buồn, không vì vui, chỉ vì đang có mặt trọn vẹn với sự sống. Không còn gì phải tìm kiếm, không còn gì phải giữ lại. Ngài nói, chính trong khoảnh khắc ấy, tôi hiểu vì sao Phật cười khi thấy một cánh hoa rơi. Bởi Niết Bàn không ở đâu xa. Nó có mặt khi không còn ai cố nắm giữ nó nữa. Bạn có từng ngồi một mình mà thấy tâm rất đủ, không cần ai bên cạnh, không cần thêm điều gì, chỉ có hơi thở và một nụ cười mỏng nơi môi? Nếu có, đó chính là lúc bạn đã bước chân thật sự lên đường giải thoát. Sai lầm của nhiều người là nghĩ rằng Niết Bàn là trạng thái biến mất khỏi đời sống, là phải chết đi, phải đoạn tận hết mọi cảm xúc. Nhưng thật ra, Niết Bàn không giết chết cảm xúc, mà là làm cho cảm xúc trở nên trong suốt. Không còn ghét khi thấy người hơn mình, không còn buồn khi bị chê bai, không còn sợ khi thời gian rút ngắn dần. Chỉ còn một sự chấp nhận rất nhẹ, rất sâu, rất thật. Đã từng có người ngồi thiền bên bờ sông, bị ong đốt mà không phản ứng. Không phải vì ép mình chịu đựng, mà vì tâm đang không còn phân biệt đâu là mình để mà sợ hãi. Đó không phải là tê liệt, mà là một loại tự do. Tự do khỏi phản ứng, khỏi xung đột, khỏi nắm bắt điều không cần giữ. Bạn có từng nghĩ, nếu mỗi ngày đều là một bài học nhẹ nhàng để buông thêm một chút, thì một đời sống có thể trở thành một con đường giải thoát? Không cần đi đâu cả. Chỉ cần quay về với chính mình. Với từng bước chân đi mà không lo lắng, từng tiếng chuông nghe mà không vội vã, từng cái nhìn trao đi mà không mong hồi đáp. Và nếu ta đã biết con đường ấy, đã biết có một cánh cửa không dẫn đến cõi nào, mà mở ra sự an trú tuyệt đối, thì câu hỏi sau cùng không phải là đi về đâu, mà là bạn sẽ sống như thế nào trong những ngày còn lại ở thế gian này. Có người từng hỏi tôi, thầy ơi, nếu không xuất gia,
không sống trong chùa, liệu con có thể chạm tới niết bàn không? Không cần trả lời dài. Chỉ hỏi lại, con có thể ngồi yên trong 3 phút mà không giận ai không? Con có thể ăn một bữa cơm mà biết ơn từng hạt gạo không? Con có thể bước đi trong im lặng mà không vội vàng không? Nếu có, thì con đang đi đúng hướng. Nếu chưa, thì cũng không sao. Miễn là con biết mình đang đi, không chạy, không cưỡng, không giả vờ. Niết bàn không đòi hỏi bạn phải trở thành một ai khác, mà chỉ cần trở lại là chính mình, phiên bản trong sáng nhất. Dưới lớp bụi trần mà cuộc đời đã phủ lên, mỗi lần bạn ngưng phản ứng trước một lời xúc phạm là một bước về niết bàn. Mỗi lần bạn đặt tay lên ngực, thở sâu khi thấy tim đập loạn vì lo âu là một khoảnh khắc của giải thoát. Mỗi lần bạn mỉm cười vì thấy mình còn sống, dù chẳng có gì mới mẻ để khoe, là bạn đang thực hành sự hiện hữu tỉnh thức, cốt lõi của niết bàn. Một bác sĩ ung thư từng nói với tôi, con không sợ chết nữa, chỉ sợ chưa kịp sống đủ, chưa sống tỉnh. Tôi nhìn bác, không phải bằng đôi mắt thương xót, mà bằng sự kính trọng. Vì bác đã thấy được chân lý của sinh tử, khi thời gian còn tính bằng tuần. Và tôi nghĩ, nếu ai trong chúng ta cũng có thể sống như thể mỗi ngày là ngày cuối, thì mỗi sáng thức dậy sẽ là một khoảnh khắc niết bàn nở nụ cười. Người ta hay hỏi, làm thế nào để thoát khỏi luân hồi? Nhưng ít ai hỏi, làm sao để đừng vô minh mỗi khi hành động? Thoát khỏi sinh tử không phải là trốn khỏi cái chết, mà là không còn sợ hãi cái chết nữa. Vì ta đã sống đầy đủ, trong từng hơi thở, trong từng bước chân, trong từng ánh nhìn trao đi không mong nhận lại. Niết bàn không đến một lần, nó đến từng chút, từng ngày, từng lựa chọn nhỏ. Và đến một lúc nào đó, bạn không còn cần người khác hiểu mình, không còn cần mọi việc phải theo ý mình, không còn sợ mất, không còn sợ chết. Vì bạn đã sống đúng với bản chất trong lành vốn có của linh hồn mình, không còn tìm kiếm, chỉ còn ở yên. Vậy, sau khi nghe hết 10 cánh cửa của cõi âm, và biết rằng cánh cửa cuối cùng là một cánh cửa quay về chính mình, bạn sẽ chọn bước vào đâu? Bạn muốn linh hồn mình sẽ đi về đâu sau kiếp sống này? Hay, bạn đã sẵn sàng sống kiếp này như thể đây là cơ hội cuối cùng để tỉnh thức? Niết bàn không hứa hẹn. Niết bàn không cần bạn tin. Niết bàn chỉ cần bạn có mặt, ở đây, bây giờ. Chúng ta vừa cùng nhau bước qua 10 cánh cửa, 10 nẻo đường mà linh hồn có thể đi qua sau khi rời khỏi thế giới này. Mỗi cánh cửa là một tấm gương, phản chiếu không chỉ số phận sau cái chết, mà còn hé lộ chân thực những điều ta đang gieo trong hiện tại. Từ cánh cửa linh hồn rời xác, ta biết rằng giây phút sau cùng không hề mơ hồ như ta tưởng. Đến cây cầu nại hà, quỷ môn quan và cõi u minh, ta thấy được sự công bằng vô hình mà luật nhân quả vận hành. Không thiên vị, không bỏ sót. Từ cảnh giới luân hồi, Atula, cõi trời, ta thấy phước báu không phải là sự đảm bảo vĩnh viễn, mà là thử thách sâu hơn về sự tỉnh thức giữa ánh sáng. Rồi khi bước vào ngạ quỷ, súc sinh, ta không khỏi trùng lòng. Vì hiểu rằng một phút vô minh, một đời bất thiện, cũng có thể đưa ta rơi xuống nơi chỉ còn đói khát, bản năng và lặng câm. Và cuối cùng, niết bàn, cánh cửa không mở ra thế giới khác, mà mở vào chính tâm mình, nơi không còn cần đi đâu nữa. Nếu có một bài học lớn mà toàn bộ hành trình này để lại, thì đó chính là nhân quả không đợi ta tin mới vận hành. Và lựa chọn hôm nay là hạt giống cho cánh cửa mai sau. Vì thế, mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, hãy cẩn trọng. Nhưng không phải bằng sự sợ hãi, mà bằng tình thương và hiểu biết, bằng lòng biết đủ, bằng niềm tin vào con đường thiện lành mà mình đang đi. Dù bạn đang ở độ tuổi nào, hoàn cảnh nào, bắt đầu gieo lại một hạt giống đẹp chưa bao giờ là quá muộn. Hãy nói lời dễ thương hơn một chút. Hãy tha thứ nhanh hơn một chút. Hãy sống chậm lại để thấy rõ hơn mình đang đi về đâu. Nếu những chia sẻ trong hành trình này chạm đến một góc nào đó trong trái tim bạn, xin hãy cùng tôi lan tỏa ánh sáng nhân quả và trí tuệ cổ nhân bằng cách nhấn thích, đăng ký và chia sẻ video này.
đến những người bạn yêu thương. Vì biết đâu, chỉ một câu chuyện, chỉ một lời nhắc, lại là điều ai đó đang cần nghe nhất trong đêm tối của họ. Chúc bạn an lành, ngủ ngon trong ánh sáng từ bi và trí tuệ của Phật Pháp. Nam Mô A Di Đà Phật.